cuộc sống của người phụ nữ sau khi kết hôn sẽ khổ cực như thế nào. Mỗi buổi sáng đều bận bịu tối mặt tối mũi. Chồng ở trong phòng ngủ không ngừng càu nhàu, tại sao tối hôm qua không chuẩn bị quần áo cho anh trước. Đứa con gái ở bên này thì ầm ĩ đòi mặc váy hoa đi học, người chồng ở bên kia lại trách móc vợ, sao bữa sáng không có thêm một cây xúc xích. Người vợ bực bội quá chỉ biết lớn tiếng trút giận lên con gái. Ông chồng nhìn thấy trong nhà xảy ra tranh cãi, bèn vội vàng bỏ cốc sữa xuống và chuồn ra khỏi nhà. Nhưng người khổ hơn gấp vạn lần đó là mẹ của Mi-sun. Vì để giảm bớt gánh nặng cho con gái, mỗi sáng bà đều phi xe tận 2 tiếng đồng hồ để tới nhà con gái. Để tiết kiệm thời gian, bà chẳng thèm quan tâm đến đèn xanh đèn đỏ, khiến cảnh sát cũng bó tay chấm com với bà. Lúc bà mẹ mệt lả đẩy cửa vào, con gái lại còn trách bà sao hôm nay lại tới muộn thế. Sau đó cô liền bỏ con gái lại cho mẹ trông nom, trước khi đi còn dặn mẹ giặt quần áo giúp mình. Mi-sun dùng tốc độ bàn thờ phi như bay tới công ty, nhưng cuối cùng vẫn bị muộn. Bởi vì hay đi muộn nên cô thường xuyên bị ông chủ phạt ở lại tăng ca. Ở bên này, bà mẹ sau khi đưa cháu gái lên xe đi học, lúc quay về còn giúp con gái dọn dẹp nhà cửa. Bận tối mắt tối mũi ở nhà con gái xong, lại quay về cửa hàng nhỏ của mình làm việc. Yang đang thương chị gái mỗi ngày đều bị Mi-sun sai khiến đủ thứ việc, bèn đề nghị bà tốt nhất là bảo con gái nên tìm một bảo mẫu ở gần đó. Nhưng mẹ của Mi-sun lại nói, nhân lúc bây giờ còn khỏe thì giúp các con. Có như vậy, bọn họ mới có thể mau chóng kiếm đủ tiền để mua nhà. Mỗi ngày mẹ của Mi-sun giúp con gái như vậy mà không phàn nàn lấy một lời. Nhưng mẹ chồng của Mi-sun lại xem bà như một người bảo mẫu không công. Rõ ràng là sống ở ngay bên cạnh nhà con trai, nhưng bà ta chưa bao giờ sang giúp đỡ con cái lấy một lần. Cứ có thời gian rảnh rỗi, bà ta sẽ học theo đám nhà giàu đi đánh gôn. Hôm nay vừa hay hai bà thông gia gặp nhau, bà ta liền nhân cơ hội phàn nàn rằng dưa muối mà bà thông gia gửi đến mặn quá, không thể ăn nổi. May mà nhà bà ta còn có một người chồng biết lý lẽ. Nhìn thấy bà vợ cứ không ngừng lải nhải, ông chồng thấy mất mặt nên lập tức lôi bà vợ đi. Bà mẹ chồng không những không biết sai mà còn tìm ra đủ mọi lý do biện minh cho bản thân. Thậm chí bà ta còn khoe khoang với hội chị em rằng việc mình không giúp con cái là lựa chọn sáng suốt nhất. Ở bên này, Mi-sun đang bận túi bụi làm việc thì đột nhiên nhận được điện thoại của mẹ chồng. Bởi vì tối nay bà ta phải mời hội chị em ăn cơm, vậy nên muốn bảo con dâu buổi tối đi làm về thì nấu cơm cho bọn họ. Cô bất lực chỉ có thể cầu xin mẹ đẻ tới giúp mình. Buổi chiều, mẹ Mi-sun đón cháu gái xong chuẩn bị tới nhà con gái nấu cơm thì không ngờ lại thấy thằng con rể bất ổn ở nhà buông thả bản thân. Bố! Con rể Jin-su nhìn thấy mẹ vợ tới thì chẳng biết giải thích ra sao. Cuối cùng anh ta chỉ có thể ngại ngùng trốn vào phòng ngủ. Vì để trốn khỏi nhà, Jin-su bèn nói dối rằng công ty đột nhiên có chuyện gấp nên phải đi ngay. Nhưng thực ra là anh ta chạy tới nhà mẹ ruột ở ngay bên cạnh trốn. Nhưng anh ta không thể nào ngờ được là vợ mình lại đang ở đây nấu cơm. Nhìn thấy vợ Jin-su bị dọa cho đứng tim. Đúng lúc này, bố mẹ chồng cũng người trước người sau nối đuôi nhau vào nhà. Bà mẹ chồng tò mò, tại sao chồng với con trai lại đột nhiên về nhà, sau đó bà ta liền đẩy hai người vào thư phòng. Bên này, mẹ của Mi-sun đã làm xong đồ ăn và đưa qua cho cô. Khi bà vừa đi ra lại trùng hợp gặp phải đám chị em của bà thông gia. Họ đang bàn tán về việc bà Mi-ok nói nhà có bảo mẫu miễn phí. Tận tay nghe thấy bản thân trở thành bảo mẫu, bà ấy vô thức sững sờ cảm thấy đau lòng và tủi thân. Mà hơn nữa con gái bà giờ này vẫn phải ở nhà mẹ chồng phục tùng. Nhìn thấy mẹ chồng xem thường mình và mẹ, trong lòng Mi-sun cực kỳ khó chịu. Chuyện này cũng khiến cho bố chồng cực kỳ áy náy. Sao bà có thể bảo nhà thông gia qua nấu cơm chỉ vì muốn mua vui cho bản thân mình hả? Bị chồng mắng té tát, bà mẹ chồng liền tới tìm con dâu trút giận. Bà trách cô là có chút chuyện còn con như thế mà cũng bảo mẹ qua giúp, để bây giờ bà ta bị chồng mắng cho một trận. Nhìn thấy mẹ chồng tức giận, Mi-sun chỉ có thể luôn miệng nói xin lỗi. Vừa hay cảnh này lại bị bố chồng nhìn thấy sắc mặt của con dâu ông đã đoán ra là bà vợ lại đang làm chuyện gì đó xấu xa rồi. Đúng vào lúc này, bọn họ đột nhiên nghe thấy tiếng của trẻ con khóc. Hóa ra là mẹ cô cõng con gái đang bị thương đến. Kết quả là bà mẹ bị con gái mắng cho một trận vì mỗi cái việc trông cháu cũng không xong. Chuyện này khiến cho bà cảm thấy mình vừa có lỗi với cháu gái, vừa cảm thấy cực kỳ tủi thân. Ngày hôm sau, bà cứ ngần ngại mãi không tới nhà con gái, Mi-sun chỉ có thể dẫn theo con gái, thẫn thờ đứng ở cửa đợi xe công ty tới đón. Cảnh tượng này vừa hay bị bố chồng nhìn thấy. Vậy nên ông liền bảo cô hãy mau đi làm, còn cháu gái cứ để ông lo. Lúc ông bố chồng dẫn cháu gái về nhà, câu đầu tiên bà hỏi ông chính là tại sao lại không đưa đứa cháu tới trường mẫu giáo. Bà ta tuyệt đối không thể giúp con dâu trông con, cho dù là chỉ là một ngày cũng không được. Ở bên này, Miji biết được cháu gái bị thương, mẹ phải chịu ấm ức ở nhà chị cả thì cực kỳ tức giận. Cô trách hỏi chị gái, sao có thể đối xử với mẹ như vậy. Cô yêu cầu chị phải lập tức đi xin lỗi mẹ. Thực lòng thì cô cũng rất hối hận về chuyện tối hôm trước. Cô biết nhiều năm nay cuộc sống của mẹ cũng rất khó khăn, nhờ mẹ chăm sóc cháu cô cũng cảm thấy rất khó xử. Nhưng công việc vất vả,
lại thêm cả những chuyện lặt vặt trong gia đình, tất cả mọi thứ đổ lên đầu khiến cô đã sắp sụp đổ. Nhưng bà mẹ vẫn tức giận nói, sau này sẽ không giúp cô trông con nữa. Mi-sun bực mình đứng dậy bỏ về. Lúc này lại vừa hay gặp phải Mi-ji vừa về đến nhà. Nhìn thái độ của chị đối với mẹ, Mi-ji liền bảo với chị tốt nhất là thuê bảo mẫu, sau này đừng có lúc nào cũng nhờ mẹ nữa. Ở bên này, nhà chồng của Mi-sun thấy đã muộn mà vẫn chưa thấy con dâu về nhà. Bà Mi-ok sợ buổi tối đứa bé sẽ ngủ ở đây, vội vàng bảo con trai ăn nhanh lên rồi đưa con về nhà. Ngày hôm sau người chồng biết được, sau này mẹ vợ sẽ không tới chăm con nữa liền bắt đầu cằn nhằn. Trách móc mẹ vợ biết nhà mình bận rộn, nhưng lại cố tình không đến giúp đỡ. Mi-sun thấy thái độ của bên nhà chồng như vậy, cô bèn quyết định thôi việc và tự mình ở nhà trông con. Lúc này chồng cô mới cuống cuồng lên ngăn cản. Nhưng không cần biết như thế nào, lần này Mi-sun cũng phải từ bỏ một thứ, sống một cuộc sống của người bình thường. Bà mẹ chồng sợ con dâu sẽ nhờ mình chăm sóc cháu, mới sáng sớm đã thu dọn đồ đạc trốn ra ngoài. Ông chồng tức mình kéo cổ bà ta lại, nhưng ông vẫn không có cách nào ngăn cản được người phụ nữ đáng ghét này. Hóa ra đứa cháu gái từ lúc ra đời tới giờ đều là do mẹ vợ chăm sóc. Bà mẹ chồng thì chẳng cần biết con trai con dâu mệt mỏi như thế nào, từ trước đến nay chưa từng giúp đỡ bọn họ lấy một lần. Ngay cả việc nấu cơm cho cháu gái thôi mà cũng cằn nhằn liên tục. Bởi vì bà mẹ chồng vẫn luôn nghĩ rằng mình phải hưởng thụ cuộc sống, tương lai cũng quyết không mắc kẹt trên con đường chăm sóc con cháu. May mà trong nhà vẫn còn một ông chồng hiểu chuyện. Mỗi lần gặp cháu gái đều cười vui tới không khép được miệng, không những chơi trò làm tóc mà còn sơn móng tay miễn phí cùng với cháu gái. Bà vợ nhìn thấy móng tay đỏ của chồng thì tức tới phát rồ. Mẹ chồng sợ rằng con trai mình sau này cũng sẽ vứt con cho mình chăm sóc, bèn vội vàng gọi điện cho con dâu, nói rõ ràng rằng bà tuyệt đối sẽ không trông con giúp bọn họ. Mi-sun tưởng rằng Jin-soo đã đưa Ra-bin lên xe buýt của trường đi học rồi, không ngờ anh ta lại vứt con gái sang bên nhà chồng. Nhìn thấy con dâu không để ý tới mình, bà ta lại gọi điện thoại cho con trai. Jin-soo thật sự không hiểu, mẹ vợ chăm sóc con cho bọn họ 6 năm trời chẳng than trách tí gì, thế mà nhờ bà nội chăm sóc một ngày cũng không được. Buổi tối vừa mới tan làm về, bà mẹ đã vội vàng trả cháu gái về nhà. Càng bực mình hơn chính là bà ta còn không cả nấu cơm cho cháu gái ăn. Jin-soo bất lực, chỉ có thể nấu mì tôm cho con gái. Nhưng cứ tiếp tục như vậy cũng không phải cách. Ngày hôm sau, anh ta liền đi tới trung tâm mua sắm mua cho mẹ vợ cái váy xịn nhất. Biết được cháu gái chính là điểm yếu của mẹ vợ, còn dạy con gái trước cách xin lỗi mẹ vợ. Vừa nghe thấy giọng nói non nớt của đứa cháu gái, nước mắt bà đã rơi như mưa. Trong lòng bà sớm đã nhìn thấu ý định của con rể, miệng thì nói sau này sẽ không tới giúp gia đình bọn họ nữa. Nhưng đến tối bà lại chuẩn bị đồ đạc để mai bắt chuyến xe buýt sớm nhất tới nhà con gái. Lúc con gái nhìn thấy bà, liền không kìm nén được cảm xúc. Cô ôm chặt lấy mẹ và luôn miệng nói xin lỗi. Tiểu thiếu gia nhà tài phiệt này giả danh thực tập sinh tới công ty của nhà mình làm việc. Không ngờ mới ngày đầu tiên đi phỏng vấn đã đụng phải nữ giám đốc điều hành. Nhưng anh ta nào có ngờ được, đây lại là người phụ nữ được mệnh danh là nữ ma đầu ở công ty. Rất may hôm nay người phụ nữ này không hề tức giận, lại còn gọi cậu ta tới cầu thang, nhưng khi cậu ta vừa tới đã bị cảnh tượng trước mặt dọa cho ngơ người. Đang chuẩn bị chạy đi thì người phụ nữ lại kêu cậu ta cởi áo ra. Không còn cách nào khác, cậu ta cũng chỉ có thể ngoan ngoãn nghe lời. Hóa ra hôm nay Mi-ji phải đi gặp một khách hàng rất quan trọng nên đã đổi áo sơ mi cho Tae-ju. Sau đó Tae-ju nắm chặt cổ áo lặng lẽ đi vào phòng phỏng vấn. Vì để bớt ngại, cậu ta chỉ có thể giả bộ rằng mình đang bị cảm. Ngày hôm sau, Tae-ju đạt được thành tích đứng đầu và được phân vào bộ phận trung tâm của công ty. Nhưng cậu ta có nằm mơ cũng không ngờ tới, lãnh đạo trực tiếp của mình lại chính là Mi-ji, người đã cướp áo của mình ngày hôm qua. Buổi tối, vì để chúc mừng người mới, mọi người bèn cùng nhau ra ngoài mở tiệc. Đại diện Park thì liên tục nhân cơ hội này lấy lòng Mi-ji. Còn Tae-ju thì vừa mở miệng đã đưa ra ý kiến dạy đời, điều này khiến Mi-ji cảm thấy không vui, cô tức giận kiếm cớ rời đi trước. Tae-ju thấy vậy bèn vội vàng chạy theo, giải thích rằng mình không phải là cố ý chống đối trưởng bộ phận. Nhưng ở trước mặt mọi người mà bị nhân viên mới cãi lại, trong lòng Mi-ji cảm thấy không vui. Không ngờ lời nói của Mi-ji lại bị đại diện Park hiểu lầm, thậm chí còn nghĩ rằng Mi-ji là bạn gái nhỏ của Tae-ju. Nhưng Tae-ju có giải thích như thế nào thì đại diện Park cũng không tin. Cuối cùng, chuyện hai người yêu đương vụng trộm bị đồn thổi khắp nơi. Tae-ju hy vọng rằng Mi-ji có thể giải thích rõ ràng cho mọi người hiểu về chuyện áo sơ mi. Lúc này Mi-ji mới biết câu nói tối hôm đó lại rước họa vào thân mình. Lúc này Mi-ji bất lực, thật sự là hối hận muốn chết đi cho xong. Buổi tối, Mi-ji gọi điện thoại cho Tae-ju mau tới lấy áo của mình. Lúc Tae-ju vừa đến, Mi-ji đã vội vàng đi ra trả áo lại cho cậu. Mi-ji nói rằng không cần biết chuyện như thế nào, cũng không được khiến cô khó xử trước mọi người. Tae-ju giải thích rằng tất cả những hiểu lầm đều là do đại diện Park mà thôi. Ngày hôm sau, Mi-ji muốn tìm một lý do thích hợp để chuyển Tae-ju đi. Nhưng nhìn vào sơ yếu lý lịch của cậu, thực sự là hoàn hảo của hoàn hảo. Cô nghe ngóng từ người quen cũ mới biết được cậu ta là một người nổi tiếng, được rất nhiều công ty săn đón tranh giành.
Hơn nữa năng lực làm việc cũng rất tốt. Sau đó khi cô vừa ra ngoài đã nhìn thấy đại diện Park đang nhờ Tae-ju làm giúp một dự án hoạch định. Đại diện Park bị dọa cho hết cả hồn, nhưng lần này Miji lại không làm khó anh ta, mà còn nhân cơ hội này giao dự án cho một người mới không có kinh nghiệm như Tae-ju. Lúc Tae-ju làm xong dự án đem tới nộp, Miji muốn dựa vào bản dự án này tìm ra điểm yếu của Tae-ju và chèn ép anh ấy. Nhưng bản dự án lại khá hoàn hảo, cuối cùng cô đành lấy cớ kinh nghiệm làm việc chưa đủ, yêu cầu làm lại bản dự án khác. Nhưng cô lại không ngờ được rằng lần này Tae-ju lại không hề phản bác, mà còn thành khẩn xin lỗi cô, còn cảm ơn cô đã chỉ ra những thiếu sót của cậu. Buổi tối tan làm, Miji phát hiện ra Tae-ju vẫn luôn đi theo sau cô như cái đuôi. Chuyện này nhất thời làm cô có một dự cảm không lành. Khi vào cùng một thang máy thì Miri mới biết, hóa ra Tae-ju cũng vừa chuyển tới đây, bọn họ sống chung một tòa chung cư. Một nhân viên mới mà có chỗ ở như thế này thì xem ra nhà của Tae-ju nhất định có mỏ vàng. Nữ lãnh đạo này tới công ty để thanh tra công việc. Kết quả vừa đến đã nhìn thấy con trai của mình bị mọi người sai khiến như con. Mà lãnh đạo đột nhiên tới kiểm tra cũng làm mọi người sợ gần chết. Đồng nghiệp bảo Tae-ju mau bỏ thùng nước xuống. Trưởng phòng còn chủ động giới thiệu nhân viên mới vào cho lãnh đạo. Nhưng bọn họ nào biết được, Tae-ju lại chính là con trai của chủ tịch. Cậu ta che giấu thân phận của mình, bắt đầu làm việc tại vị trí thấp nhất để học tập kinh nghiệm làm việc từ người có năng lực nhất công ty là Miji. Sau đó anh sẽ thừa kế công ty, trở thành chủ tịch mới của bọn họ. Nhưng không ngờ, bắt đầu làm việc từ vị trí thấp nhất không dễ dàng chút nào. Bởi vì đắc tội với cấp trên, Tae-ju còn bị Miji gây đủ loại khó dễ. Hôm nay Tae-ju phát hiện ra thẻ nhân viên của mình không thấy nữa, cậu ta đành cầu xin Miji giúp mình cùng đi vào chung. Nhưng Miji lại cười nhạo cậu ta, nghĩ cậu ta chắc là đã quên thẻ ở nhà bạn gái. Ngày hôm sau khi Miji đang dọn dẹp phòng, đột nhiên thấy một sợi dây từ trong gầm giường. Sau khi cô lôi ra thì phát hiện đó lại chính là thẻ nhân viên của Tae-ju. Cô không hiểu sao thẻ nhân viên của Tae-ju lại ở nhà của mình, sau đó cô tìm tới hỏi cậu ta tại sao thẻ của cậu lại ở nhà mình. Nhưng Tae-ju không trả lời mà chỉ cười nhạt, anh còn đề nghị mời sếp đi ăn cơm, sau đó sẽ kể cho cô ấy nghe tại sao chiếc thẻ lại ở nhà cô. Hóa ra mấy ngày trước, Tae-ju ở trong thang máy nhìn thấy Miji uống say tới bí tỉ, nhìn thấy Miji đứng còn không vững, Tae-ju chỉ có thể cõng cô về nhà. Không ngờ Miji nhìn mềm yếu như vậy, lại khiến cho Tae-ju mệt tới vã mồ hôi. Cũng chính là vào lúc này, Tae-ju làm rơi thẻ nhân viên của mình ở nhà Miji. Không ngờ hôm sau Miji lại không nhớ gì cả, còn trêu chọc cậu, có phải ra ngoài cua gái mới đánh rơi mất thẻ nhân viên. Sau khi biết được đầu đuôi câu chuyện, Miji lúc này cảm thấy rất ngượng ngùng, quả thực là rất mất mặt. Nhưng không cần biết thế nào, Miji vẫn phải cảm ơn Tae-ju vì đã đưa cô về nhà, nhưng ngược lại, Tae-ju lại còn xin lỗi cô. Nhìn thằng nhóc ngốc nghếch đang ngồi trước mặt, cơn giận của Miji cũng tan biến mất một nửa. Thế là mối quan hệ của hai người bắt đầu trở nên thân thiết hơn. Tae-ju không phục cách làm việc rất chăm chỉ của Miji, bởi vì tối hôm qua, cậu vô tình nhìn thấy Miji cõng một đứa con nít về nhà. Chuyện đó làm Tae-ju hiểu lầm rằng Miji là một người mẹ đơn thân. Miji nghe thấy vậy thì rất bất ngờ, lẽ nào tôi giống một người phụ nữ đã có con làm sao? Vì để gả được vào gia đình giàu có, cô gái tàn nhẫn bỏ rơi đứa con thơ bé của mình. 28 năm sau, bà đã ngồi lên được vị trí chủ tịch của công ty. Nhưng bà ta lại không hề biết, nữ giám đốc điều hành được yêu thích nhất trong công ty chính là đứa con mà năm đó bà đã bỏ rơi. Mặc dù ở công ty cô là người có năng lực tốt nhất, nhưng tài năng của Miji khiến bà ta cảm thấy rất khó chịu, thậm chí còn sợ Miji sẽ chiếm lấy vị trí của mình. Vậy nên bà ta hẹn Miji tới nhà hàng, muốn lôi kéo Miri về phe của mình. Mặc dù bà ta không hề quen biết cô gái trước mặt, nhưng Miri lại không thể nào quên được khuôn mặt này. Hóa ra vào cái ngày bà In Suk chuẩn bị trở về công ty, Miji vừa nhìn thấy hình bà trên TV đã ngay lập tức nhận ra người này chính là mẹ ruột của mình. Kể từ sau lần đó, Miji thường xuyên mơ thấy cảnh tượng bị vứt bỏ hồi nhỏ. Trong thâm tâm cô rất hận mẹ mình, nhưng ngược lại cô lại cảm kích người mẹ nuôi đã nuôi mình lớn, nhờ có sự nuôi dạy của mẹ nuôi nên cô mới cảm nhận được cái gọi là gia đình. Nhưng In Suk là cấp trên của Miji, hai người bọn họ khó mà tránh được việc gặp mặt hàng ngày. Đối với việc cấp trên chủ động hẹn gặp, Miji cũng chỉ có thể bất đắc dĩ tới buổi hẹn. Miri hỏi lý do cuộc gặp mặt này là có ý gì thì bà In Suk nói rằng sau khi về nước, vì không có người thân để tâm sự, bà cảm thấy tính cách của Miji rất giống mình nên muốn kết bạn với cô. Vì để nhanh chóng làm thân với Miji, In Suk còn cho phép cô có thể hỏi bất cứ câu hỏi nào. Miji giả vờ trấn tĩnh rồi đặt con dao xuống, rồi hỏi bà ta rằng chuyện mà bà đã trốn tránh 20 năm nay. Nghe nói bà có một cô con gái. Câu hỏi của Miji khiến cho In Suk bắt đầu căng thẳng. Bà ta nhất thời không biết nên trả lời câu hỏi này như thế nào. Vì để che giấu sự lo lắng trong lòng, In Suk liền nói dối rằng con gái của mình vẫn đang sống ở Mỹ. Câu trả lời này như con dao đâm từng nhát vào tim Miji. Cô không dám tin mình lại có một người mẹ như vậy. Miji ngồi một mình trong quán buồn bã uống rượu. Cảnh này lại vừa hay bị Tae-ju nhìn thấy. Miji tò mò không hiểu sao tự nhiên cậu ta lại xuất hiện ở đây.
Tôi sợ cô uống rượu say nên tới đây định cõng cô về. Taeju sớm đã nhìn thấy Miji gần đây có tâm sự, vậy nên chỉ cho phép cô uống một chút, sau đó liền đi về nhà cùng cô. Cậu còn đưa Miji về tới tận cửa nhà, sau đó mới quay về. Sau một thời gian tiếp xúc, Miji không còn đối xử lạnh nhạt với Taeju như trước nữa, còn chủ động dẫn cậu ra ngoài để học tập kinh nghiệm làm việc. Buổi tối hai người cùng nhau tới bờ sông giải sầu. Cậu ta cảm thấy đây là nơi tốt nhất để giải tỏa áp lực. Có điều Miji cảm thấy để giải tỏa được stress thì còn thiếu một lon bia. Vậy nên cô liền đi tới cửa hàng tiện lợi. Nhưng vì mải nói chuyện với Taeju nên Miji không để ý tới đoàn xe đi ở đằng sau. May mà Taeju lao tới kịp thời nên Miri mới tránh được bị xe tông. Mặc dù đã thoát nạn nhưng Miji vẫn bị thương ở chân. Sau khi hai người về đến nhà, Taeju đã dùng túi nước đá chườm chân cho cô. Chuyện này làm Miji rất cảm động. Ở bên này, sau khi về nhà, In Suk bắt đầu đứng ngồi không yên. Hôm nay cuối cùng bà ta cũng không thể chịu đựng được nữa, bà tìm tới nhà chị dâu. Lúc bà Park nhìn thấy cô em chồng ác độc này thì cảm thấy vô cùng ngạc nhiên. Đã 20 năm trôi qua, bây giờ In Suk xuất hiện khiến bà Park nổi cơn thịnh nộ. Năm đó In Suk đưa rất nhiều tiền cho bà Park, rồi nhờ bà Park đưa con gái của mình qua Mỹ sống. Bây giờ bà ta trở về chỉ là muốn nghe ngóng xem con gái sống có tốt hay không, nhưng bà Park không ngờ bà ta lại tàn nhẫn như vậy. Vậy nên tất cả mọi chuyện về Miji, bà Park đều không muốn cho bà ta biết. Bà nói dối In Suk rằng con gái của bà hiện tại vẫn đang sống rất tốt bên Mỹ, rồi đuổi bà ta đi như đuổi tà. Vì câu nói lần trước của Miji mà In Suk rất lo lắng. Sau khi về nước, bà ta sợ chuyện của con gái mình bị bại lộ. Phim chuyển cảnh, mẹ chồng luôn coi thường Thông gia, còn xem bà như bảo mẫu không công của cháu gái, càng bực mình hơn là còn đứng trước mặt chê cười người Thông gia như bà không có văn hóa. Bà Park không còn cách nào có thể nhẫn nhịn bà Thông gia này nữa. Lần này bà không kìm nổi tức giận, còn quyết định giao cháu gái cho người mẹ chồng có văn hóa kia, còn đổ một núi việc nhà cho bà ta làm. Misun cũng nhân cơ hội này, chuẩn bị trừng trị cho bà mẹ chồng đáng ghét này một trận. Sau đó Misun liền gọi điện thoại cho mẹ chồng. Cảm ơn bà sau này có thể chăm sóc con gái giúp cô. Bà mẹ chồng vừa nghe xong liền ngơ người. Misun không hề để cho bà ta có cơ hội nói chuyện, còn nói buổi tối sẽ dẫn con gái sang cảm ơn bà ta. Cái gì cơ, dẫn con gái đi theo cùng. Thấy con dâu và bà Thông gia đều định giao cháu gái cho mình trông, Mioke thực sự hối hận, tại sao lại vô duyên vô cớ đi chọc tức bà Thông gia. Không còn cách nào khác, bà ta chỉ có thể gọi điện cho con trai. Jinsu biết được mẹ mình lại đắc tội với mẹ vợ, anh tức tới mức muốn rớt nước mắt. Mình thì khó khăn lắm mới dỗ được mẹ vợ quay lại, mẹ không thể nào nhịn một chút được sao? Bây giờ phải làm sao đây? Con muốn điên lên được đây này, thật là. Buổi tối anh liền bảo mẹ đi xin lỗi mẹ vợ, nhưng Mioke vì lòng tự tôn của mình, làm sao bà ta có thể làm chuyện đó được. Nhưng hai người lại chẳng thể nghĩ ra được cách nào khác, vậy nên hai mẹ con bọn họ quyết định sẽ đi cầu xin bố giúp đỡ. Ngày hôm sau hai người tới một tiệm hoa, Mioke còn chọn cho bà Thông gia một giỏ hoa cúc trắng to chà bá. Cậu con trai liền hỏi mẹ, lẽ nào mẹ muốn tiễn mẹ vợ đi luôn hay sao mà đi mua hoa này? Sau khi chọn tới chọn lui, ba người bọn họ bèn chọn một giỏ hoa hồng đỏ rực, cháy như nắng tháng 6. Không ngờ vừa mới đến cửa nhà bà Thông gia, một chậu nước đã đổ ụp lên người hai mẹ con bọn họ. Bà Mioke tức tới phát điên, nhưng vẫn ngậm ngùi thay sang bộ quần áo làm việc của bà Thông gia. Bà ta còn ngửi xem trên người có dính tí mùi nước cống nào không. Đứa con trai sợ mẹ lại gây thêm rắc rối, trực tiếp cầm lấy chai thuốc diệt ruồi, xịt tới tấp lên người mẹ để khử mùi. Mioke phải chịu ấm ức không nhịn được nữa, đứa con trai bị dọa sợ tới ôm chặt lấy bà mẹ. Mẹ à, không có mẹ con vẫn có thể sống được, nhưng nếu thiếu mẹ vợ thì con thật sự sống không nổi đâu. Nghe thấy câu này, Mioke cảm thấy là bị thằng con trời đánh này làm cho tức chết. Nhưng nhiều năm qua, Jinsu đã quen có sự chăm sóc của mẹ vợ, quan trọng nhất là anh ta không rời được món dưa muối của mẹ vợ làm. Vậy nên vì miếng cơm manh áo của bản thân, Jinsu hết lòng cầu xin mẹ nhất định phải nhẫn nhịn. Mà ông bà Thông gia bên ngoài lại nói chuyện hăng say tới quên trời quên đất, chỉ cần nhắc tới cháu gái là bọn họ nói không hết chuyện. Sau đó ông Thông gia lại còn tặng giỏ hoa hồng 100 bông cho bà Thông gia. Ông ấy biết bao nhiêu năm qua bà Park đã chăm sóc cháu gái vất vả như thế nào, bản thân lại không làm tròn trách nhiệm của người làm ông bà nội. Ông chân thành xin lỗi bà Thông gia vì những thiếu sót của mình. Trong lòng của bà Thông gia bây giờ vui cũng như trăm bông hoa tươi tao nhã kia. Nhưng Minoke ở bên này thì lại không vừa ý, còn trách móc chồng sao lại có thể nói ra những lời dối trá như vậy. Không ngờ ông chồng lại nói với bà ta, những lời ông ta nói đều là thật. Trong lòng ông, bà Thông gia giống như một bông hoa thuần khiết, không giống bà vợ của ông, cả ngày trang điểm, đánh phấn loè loẹt như cái bình hoa làm cái gì không biết. Mặc dù rất tức giận, nhưng nghĩ đến việc mình lại được tự do, cũng đủ làm bà ta vui cả ngày. Hôm sau, vừa mới sáng sớm bà ta lại trang điểm chuẩn bị ra ngoài đi đánh gôn. Không ngờ vừa ra khỏi cửa lại đụng phải bà Park. Lần này bà ta không còn dám ức hiếp bà Thông gia nữa, luôn miệng nói ra những lời khách sáo, còn lấy chiếc khăn mới mua của mình ra quàng cho bà Park, rồi rời đi với tâm trạng rất vui vẻ.
Sự thay đổi đột ngột của Min Ok khiến cho bà Park ngơ cả người. Không biết mối quan hệ này của bọn họ kéo dài được bao lâu. Con rể vừa về đến nhà đã thuận tay vứt túi lên giường. Không ngờ. Này, đừng có vứt túi lên giường. Con rể sợ hãi, vội vàng bật dậy nhặt đôi tất ở dưới đất lên. Anh ta bắt đầu nghi ngờ liệu mẹ vợ có lắp camera giám sát ở trong phòng không. Mặc dù mẹ vợ khiến cho con rể cảm thấy không được thoải mái, nhưng cứ nghĩ tới món canh cá thơm nức mũi kia thì chuyện gì anh ta cũng có thể chịu được. Không những thế, anh còn ngoan ngoãn giúp mẹ vợ giặt sạch những bộ quần áo vừa thay khi đi tắm. Tối nay tan làm về mẹ vợ vừa hay không ở đây, Jin-soo cuối cùng cũng có thể thả lỏng một hôm. Nhưng không ngờ vừa mới ra ngoài lại bị mẹ vợ nhìn thấy. Lần này anh ta thật sự không còn mặt mũi nào nữa. Jin-soo xấu hổ chui xuống trốn dưới gầm bàn. Từ hôm đó trở đi anh ta không còn dám ra ngoài tùy tiện như thế nữa. Mỗi lần tắm xong đều ngoan ngoãn mặc quần áo đàng hoàng. Nhưng bỗng nhiên có một ngày, mẹ vợ không những không đến, ngay cả người vợ tan làm xong cũng không về. Hóa ra sau khi mẹ ruột của đứa con gái thứ hai đến, bà Park đã đổ bệnh. Nuôi dưỡng Miji 20 năm trời, bà đâu có ngờ sẽ có một ngày mẹ ruột lại đột nhiên tìm tới thế này. Bởi vì bà để ý thấy gần đây biểu hiện của Miri rất bất thường. Vậy nên bà rất sợ khi hai mẹ con họ gặp nhau Miji sẽ lại phải chịu tổn thương thêm lần nữa. Lỡ như Miji có xảy ra chuyện gì, bà cũng không muốn sống nữa. Mi-sun không yên tâm nên hôm sau đã tới tìm em gái, muốn thăm dò xem Miri rốt cuộc có biết chuyện này hay không. Nhưng không ngờ đúng vào lúc này lại có người ấn chuông cửa. Hóa ra là Tae-ju lo cho vết thương ở chân của Miji nên đến thăm. Mi-sun nhìn qua anh chàng này thì cứ nghĩ là bạn trai của em gái khiến cô rất vui. Nên Mi-sun vội vàng mời Tae-ju vào nhà. Nhìn thấy Tae-ju lo lắng cho Miji như vậy, cô bắt đầu dò hỏi cậu ta. Miji ám chỉ chị gái đừng hỏi nữa, nhưng không ngờ Tae-ju lại lấy thuốc trị vết thương ra. Sự chu đáo của Tae-ju khiến cho chị gái xúc động. Đợi sau khi Tae-ju đi, Mi-sun vui tới mức nhảy cẫng lên. Không ngờ cô em gái độc thân từ lúc đẻ ra đến giờ, cuối cùng đã có người rước. Nhưng Miji lại nói, cậu ta chẳng qua cũng chỉ là người mới tới công ty, vừa trùng hợp là hàng xóm của cô mà thôi. Mi-sun thấy bọn họ có duyên phận như vậy, bèn bảo em gái nhất định không được bỏ lỡ cơ hội lần này. Lời của chị gái khiến cho mặt của Miji đỏ bừng. Trước khi đi còn dặn dò em gái mang dưa muối mà cô đem tới tặng người ta một ít. Vì để cảm ơn Tae-ju, Miji đã làm theo lời chị gái, tặng cho cậu một ít dưa muối, còn dặn dò cậu sau này tuyệt đối không được tự tiện xuất hiện ở nhà cô nữa, tránh người khác hiểu lầm. Miji vừa định rời đi thì Tae-ju lại gọi cô lại, còn khen cô khâu trang điểm nhìn rất dễ thương, rất thuần khiết. Lời của Tae-ju lần này khiến cho mặt Miji đỏ bừng e thẹn. Khi về nhà, Mi-sun kể cho mẹ nghe tình hình của Mi-sun, xem ra tâm trạng của Miji khá tốt, bên cạnh còn có một anh chàng đẹp trai chăm sóc. Biết được Miji có bạn trai, người mẹ cũng xem như là trút bỏ được chút gánh nặng trong lòng. Cô ấy là giám đốc điều hành đỉnh nhất trong công ty, một cái liếc mắt thôi cũng dọa cấp dưới vã mồ hôi hột. Mỗi lần cô chủ động mời nhân viên đi ăn thì tất cả mọi người đều tìm lý do từ chối. Sau đó lại lén lút ra ngoài uống rượu sau lưng cô, rồi thoải mái nói xấu sếp của mình. Duy chỉ có Tae-ju không đồng tình với hành động này của bọn họ. Cậu biết mặc dù cấp trên có vẻ lạnh lùng và khó gần, nhưng cô cũng có mặt dễ thương. Hôm nay, hai người bọn họ cùng nhau tới khu vui chơi giải tỏa stress. Miji bị khung cảnh trong máy trò chơi dọa cho nhảy loạn xạ cả lên. Tae-ju đứng ở bên cạnh nhìn bộ dạng của cô thì cười không ngậm được miệng. Miji chơi mệt tới mức toát hết mồ hôi, sau khi chơi xong cô còn đề nghị đi chơi tiếp. Vì thế họ lại tiếp tục đi gắp thú bông, và tiếp theo bọn họ lại chơi phi tiêu. Đúng lúc bọn họ đang chơi vui vẻ, công ty lại đột nhiên gọi điện thoại tới. Thế là bữa ăn tối cùng với Tae-ju bị Miji cho leo cây. Tae-ju nghĩ Miji đi gấp như vậy chắc là đi gặp bạn trai. Đúng lúc đang chuẩn bị ra ngoài đi ăn tối một mình thì vừa hay gặp phải Miji đang về nhà. Nhìn thấy Tae-ju giận dỗi như đứa trẻ con, Miji vội vàng xin lỗi cậu, còn đuổi theo mời cậu ra ngoài ăn cơm. Vừa đi được mấy bước, Miji nhớ ra vết thương ở chân chưa khỏi hẳn, thế là Tae-ju lại khoác tay dìu cô đi. Ngày hôm sau đi làm, bởi vì chuyện của công ty mà Miji đã cãi nhau với chủ tịch. Sau khi biết được, Tae-ju bèn tới phòng làm việc của Miji thăm dò. Nhưng Miji lại nói với cậu, đừng nghĩ rằng chúng ta đi ăn cùng nhau vài bữa, mà nghĩ rằng quan hệ của cả hai rất thân thiết. Không cần biết trong công ty xảy ra chuyện gì, cũng không đến lượt một nhân viên như cậu xen vào. Sau này cũng đừng vì nịnh bợ cấp trên mà tới đây quan tâm cô như thế. Những lời này khiến Tae-ju cảm thấy bị tổn thương nghiêm trọng. Buổi tối trên đường đi uống rượu về, Tae-ju lại gặp Miji. Vì đang có chút men trong người nên cậu ta to gan lớn tiếng hỏi Miji, sau này liệu cô có thể thay đổi tính tình, đừng có đáng ghét như vậy nữa được không? Cứ như vậy thì sẽ khiến cho mọi người ở công ty sẽ ghét cô. Nhìn thấy thái độ của bọn họ đối với cô như vậy, cậu rất đau lòng. Tôi thực sự rất thích cô. Lời nói của Tae-ju khiến Miji hết cả hồn, nhưng cô lại không để những lời đó trong lòng, quyết định sáng mai đợi cậu ta tỉnh rượu rồi xử lý sau. Ngày hôm sau, Miji gọi Tae-ju tới phòng làm việc và bắt đầu giáo huấn cậu ta.
Taeju phát hiện Miji chỉ coi cậu như một nhân viên quèn, khiến lòng tự trọng của cậu bị tổn thương. Nhưng Miji lại chẳng để chuyện đó ở trong lòng, còn tò mò liệu có phải Taeju gặp phải chuyện gì trong công việc không. Không phải cô nói, nhân viên quèn như tôi thì đừng có xen vào chuyện của cô sao? Lúc này Miji mới hiểu ra, lời nói lúc tức giận của mình đã khiến Taeju bị tổn thương. Từ đó trở đi, ngoại trừ chuyện công việc ra, Taeju không nói chuyện với cô một câu nào. Tối hôm đó, cậu ta ngồi uống rượu một mình trong quán, trùng hợp lại bị Miji đi ngang qua nhìn thấy. Cô muốn biết rốt cuộc là tại sao Taeju lại tức giận, lẽ nào là do khoảng thời gian này nịnh cô không có tác dụng. Nhưng Taeju lại nói, cậu không có nịnh bợ cô, mà là thực sự thích cô. Điều mà Taeju lo lắng là tại sao Miji lại cãi nhau với chủ tịch. Miji giải thích, bởi vì mình không kiềm chế được, lúc đó cũng không nghĩ đến việc quan hệ của bọn họ đang là cấp trên cấp dưới. Bây giờ Taeju cũng làm y như vậy với mình, cô mới biết cảm giác đó không hề dễ chịu chút nào. Vì không để bị sa thải, sau này cô sẽ tém lại chút xíu. Biết được suy nghĩ của Miji, Taeju lúc này mới có thể yên tâm. Trên đường về nhà Miji lại suýt nữa thì ngã, may mà được Taeju ôm lấy đúng lúc. Đúng vào lúc này hoa anh đào từng cánh rơi xuống lả tả, khung cảnh hiện ra một nét lãng mạn bất thường. Miji đột nhiên có cảm giác như rơi vào lưới tình. Sau đó Taeju lại phải đưa Miji về nhà. Mặc dù cách nhau một cánh cửa, nhưng dường như cả hai đều cảm nhận được nhịp tim của nhau. Ở một cảnh khác, đứa con trai vừa đang còn khóc hu hu nói với mẹ, không có mẹ vợ thì con không sống nổi. Nhưng giây sau lại vô tình khỏa thân đứng lù lù trước mặt mẹ vợ, mà từ đó anh xuất hiện bóng ma tâm lý. Chỉ cần nhìn thấy mẹ vợ là trong lòng lại thấy sợ. Thấy thời gian trận bóng yêu thích sắp chiếu, Jin-su chỉ có thể rụt rè đi lại gần, nhìn thấy mẹ vợ đang xem phim mà nước mắt nước mũi tèm lem. Con rể chỉ có thể chạy ra ngoài, xem bóng đá ở chỗ của ông bảo vệ. Hôm nay, người bố nghe thấy bà thông gia không được khỏe, bèn đi tới nhà của con trai hỏi thăm. Nhưng hôm nay mẹ vợ lại không tới, hơn nữa Mi-sun cũng không ở nhà. Biết được con dâu ở nhà mẹ đẻ vẫn chưa về, ông bố liền đoán liệu có khi nào là do bệnh tình của bà Park rất nặng không. Không ngờ Jin-su lại nói, chắc chắn là do mẹ vợ ỷ lại vào con gái. Hai mẹ con thông đồng với nhau cuối tuần ra ngoài chơi, tiện thể nói xấu mình với Mi-sun. Nghe thấy lời con trai nói, ông bố tức mình cho anh ta một cái tát. Trước đây còn nói không có mẹ vợ con không sống được, vừa mới qua mấy ngày đã nói xấu sau lưng người ta. Từ hồi mẹ vợ quay lại, trong nhà lúc nào cũng được dọn dẹp sạch bong kin kít. Mày xem bây giờ đã bị mày phá thành như nào rồi. Sau đó, ông bố liền lấy một chút tiền lương hưu của mình ra, bảo con trai đưa cho mẹ vợ. Người đã lớn tuổi như vậy rồi, mà ngày nào cũng phải chạy tới nấu cơm cho bọn họ ăn, phận làm con rể cũng nên báo đáp. Nhưng bởi vì đưa nhiều tiền quá, dẫn đến không còn đủ tiền tiêu vặt trong một tháng. Ở bên này, vì tháng này ra ngoài chơi quá trớn, Min Ok cũng lỡ tiêu hết số tiền trong ví. Sau đó hai vợ chồng bắt đầu thương lượng liệu có nên làm một ván may rủi hay không. Ai ngờ tay nghề của ông chồng kém quá, thua tới nỗi chỉ còn vài đồng xu lẻ. Đang định giật tiền về, kết quả lại bị Min Ok tàn nhẫn đẩy ngã. Ở một cảnh khác, Jin-su đưa tiền cho mẹ vợ, muốn biểu đạt tấm lòng thành. Vốn nghĩ rằng mẹ vợ sẽ rất vui, nhưng không ngờ mẹ vợ không những không nhận số tiền đó, ngược lại còn mắng con rể té tát. Thật không hiểu nổi, đứa con rể này có lớn mà không có khôn, bà tới giúp là để bọn họ tiết kiệm được tiền thuê bảo mẫu, mau chóng mua được căn nhà. Vậy mà cái đứa con rể không có đầu óc này lại luôn tiêu tiền bừa bãi. Mẹ vợ quen tay giơ tay lên đánh vài cái lại khiến Jin-su cực kỳ khó chịu. Thậm chí còn bắt đầu hoài nghi liệu có phải mẹ vợ rất ghét mình không. Cả ngày nghĩ ngợi lung tung khiến cho Jin-su càng thêm sợ hãi. Chỉ cần vợ chưa về nhà thì cũng không dám về luôn. Chỉ có thể ngồi chờ xe buýt đợi Mi-sun quay về. Nhưng không ngờ lại bị mẹ đi qua nhìn thấy. Bà mẹ đau lòng hỏi con trai tại sao không về nhà mà lại ngủ ở đây. Lẽ ra Jin-su không muốn nói ra nguyên nhân, nhưng dưới sự ép buộc của mẹ, anh ta lại không chịu nổi ấm ức rồi òa khóc. Bà mẹ không kìm được tức giận, hùng hùng hổ hổ đi tìm con dâu, trách cứ con dâu hợp tác với mẹ đẻ mà ức hiếp con trai mình. Mi-sun giải thích chắc là có hiểu lầm gì đó. Nhưng bà mẹ chồng không cần biết đúng sai thế nào mà mắng con dâu một trận, còn yêu cầu cô sau này phải tự làm việc nhà, không được bảo mẹ đẻ tới giúp nữa. Bà ta đến chỉ giỏi bắt nạt Jin-su, khiến Jin-su ấm ức đến nỗi không cả dám về nhà ngủ. Nhưng Mi-sun lại không hiểu tại sao việc gì cũng tới tay phụ nữ làm, còn con trai ngoài việc kiếm tiền ra thì chẳng cần làm một cái gì cả. Đều là vì để lo cho gia đình cả, mà tại sao lại có kiểu bất công như vậy. Khi tan làm, Mi-sun lại nhìn thấy chồng đang ngủ ở trạm xe buýt. Trong lúc tức giận bèn lôi cổ anh ta về nhà, sau đó xả hết tức giận lên đầu anh ta. Ông chồng cũng nói ra lý do mà bây giờ anh ta không thích mẹ vợ, còn khóc lóc nói sau này không muốn để mẹ vợ tới nhà nữa. Gả cho một đứa con trai luôn bám váy mẹ như này, cô vợ cũng rất bất lực. Ngày hôm sau Mi-sun tới nhà mẹ, hy vọng mẹ đừng hơi tí là tức giận với Jin-su. Nhưng bà mẹ vừa nghe thấy lời của con gái thì đã nổi trận lôi đình. Ngày nào mẹ cũng giúp chăm sóc con cái từ sáng tới tối, còn làm đồ ăn mà nó thích ăn,
thế mà hóa ra lại làm cho nó áp lực sao? Thực ra điều khiến bà mẹ càng tức giận hơn là tại sao con gái lại cũng giống hệt bọn họ, đã không hiểu cho mẹ thì chớ, lại còn trách mẹ đánh con rể. Một người ở quá 20 năm trời, nuôi 3 đứa con gái mệt gần chết, lẽ nào đến cuối cùng thứ nhận được lại là như này sao? Lại bắt đầu rồi, cái kiểu kể lể này. Bà Misun lúc này thực sự đã không thể chịu đựng được nữa, bà xông lên túm lấy tóc con gái, đánh cô một trận thừa sống thiếu chết. Bà không thể ngờ rằng Misun lại có thể nói ra cái câu tổn thương người khác như thế. Nhưng Misun vẫn không nhận ra được cái sai của bản thân, người chú cũng rất tức giận với thái độ này của Misun. Sau khi về nhà, Misun bắt đầu nhận ra là mình không đúng, gọi cho mẹ không biết bao nhiêu cuộc điện thoại, nhưng bà không hề bắt máy. Trong cơn tức giận, Misun quyết định bán những thứ đồng nát mà chồng đã dùng tiền tiết kiệm của mình để mua. Con gái nhìn thấy mẹ thu dọn bảo bối của bố, vội vàng chạy sang nhà bà nội tìm mách bố. Đúng lúc này, bà Mioke đang lén lút hầm gà cho con trai ăn. Đáng trách hơn là bà ta cũng không hề muốn cho cháu gái miếng thịt gà nào. Sau khi Jinsu biết được Misun đang thu dọn cần câu cá của mình, anh không còn quan tâm tới thịt gà nữa mà chạy như điên về nhà. Nhưng Misun cũng không còn cách nào khác. Tiền mà người chồng kiếm được với tiền tiết kiệm được từ việc nhờ mẹ chăm sóc con đều dùng để mua mấy thứ đồ này. Nếu như đã không đồng ý để mẹ tới chăm sóc con, vậy thì Misun chỉ có thể bán mấy thứ đồ này đi để lấy tiền thuê bảo mẫu. Nghe thấy con dâu mắng mỏ con trai mình như vậy, bà mẹ chồng không nhịn được nữa. Bởi vì con xem thường Jinsu nên mẹ vợ mới dám ức hiếp nó như thế đấy. Đối mặt với sự bất công của mẹ chồng, Misun cũng nói ra hết những điều bất mãn trong lòng. Bản thân ở bên ngoài cực khổ kiếm tiền, nhưng anh ta lại đi ra ngoài câu cá với bạn bè. Bà mẹ chồng còn giảo biện nói đó là vì áp lực của Jinsu quá lớn. Bà mẹ chồng cho rằng con dâu nói như vậy nhất định là bởi vì do bà không chăm con giúp cô. Được rồi, từ bây giờ để tôi chăm sóc Rabin. Lời nói của mẹ chồng không những làm cả nhà hết hồn, mà ngay cả đứa cháu gái cũng bị dọa cho khóc tu tù. Bà mẹ chồng trước giờ chưa từng trông cháu gái, lần này rốt cuộc bà ta có làm được không đây? Chuyển cảnh, Miji đã độc thân 30 năm, đây là lần đầu tiên Miri đưa con trai về nhà, mẹ với chú nhất thời kinh ngạc tới ngơ người. Mặc dù con gái giới thiệu đây là nhân viên của mình, nhưng bà mẹ vừa liếc mắt đã nhìn ra, cậu ta nhất định có thể trở thành con rể của mình, thậm chí bà đã nghĩ xong cái tên cho cháu ngoại tương lai. Người chú thì vừa rót nước, vừa hỏi han tuổi tác của Teju. Chuyện này khiến cho Teju ngơ ngác và ngại ngùng. Sau đó bà mẹ bèn chạy ra ngoài, gọi điện cho Misun rồi miêu tả ngoại hình của Teju, hỏi con gái xem đó có phải là người mà lần trước con đã gặp không. Nhưng bởi vì mấy ngày trước vừa cãi nhau với mẹ nên Misun vẫn chưa nguôi giận, nên Misun không hề có tâm trạng trả lời câu hỏi của mẹ. Bà Park dặn dò em trai nhớ tiếp đãi bọn họ cho cẩn thận, còn mình sẽ mua ít hoa quả. Teju ở bên này trách móc Miji, tại sao không nói sớm là sẽ đến nhà ăn cơm, tới đây mà không có chút quà nào khiến anh thấy rất ngại. Xem ra lần này Teju nghĩ nhiều rồi, còn nghĩ rằng Miji đưa cậu ta về để ra mắt bố mẹ. Nhưng thực ra chỉ là vì đi ngang qua đây, tiện thể rẽ vào ăn chút đồ mà thôi. Đúng vào lúc này có một đoàn khách đi vào quán, Miji quen tay nhanh chóng đứng dậy giúp việc. Teju nhìn thấy hình ảnh này của Miri khiến anh cảm kích vô cùng. Ăn cơm xong, bà Park bắt đầu thăm dò tình hình gia cảnh nhà Teju. Biết được cậu từ nhỏ đã mất mẹ, bà Park liền cảm thấy đứa trẻ này cũng thật đáng thương. Mấy người bọn họ còn chưa nói chuyện xong, Miji đã bảo Teju mệt cả ngày rồi, mau về sớm nghỉ ngơi. Nhưng Teju còn chưa kịp đi, Miji đã nhận được điện thoại của chủ tịch. Hóa ra In Suk muốn nhờ Miji chọn giúp bà ta vài bộ đồ, chuyện này làm Miji không khỏi nghi ngờ. Nửa đêm nửa hôm, liệu có phải là chủ tịch cố ý làm khó mình hay không? Lúc Miji đem đồ qua, quả nhiên In Suk bắt đầu kén cá chọn canh. Bà phàn nàn tại sao Miji có thể chọn cho bà ta những bộ quần áo kiểu này cơ chứ? Lẽ nào bà ta lại phải mặc những loại quần áo như thế đi tham dự lễ kỷ niệm sao? Hàm ý của bà ấy muốn nói, bà ta cảm thấy năng lực làm việc của cô không ổn. Bị In Suk châm chọc một hồi, Miji cảm thấy rất ấm ức. Teju đứng đợi ở bên ngoài cũng lo lắng, bởi vì cậu ta biết mẹ nuôi vẫn luôn không ưa Miji. Nhìn thấy Miji nước mắt giàn giụa đi ra ngoài, Teju vội vàng hỏi cô rốt cuộc là xảy ra chuyện gì. Nhưng Miji chỉ có thể giấu nhẹm tất cả ấm ức trong lòng, cô cũng không thể nào nói cho Teju biết In Suk chính là mẹ ruột của mình được. Teju đau lòng ôm lấy Miji, mặc dù cậu không biết đã xảy ra chuyện gì, nhưng cũng có thể đoán ra được 8-9 phần. Ngày hôm sau Teju bèn đến tìm mẹ kế, hỏi bà ta tại sao lại phải làm khó Miji, rồi lại bắt Miri làm những chuyện vặt vãnh như thế. Nghe những lời này của Teju thì bà đã nhận ra, nhất định là con trai bà đã thường xuyên qua lại với người phụ nữ đó. Bà ta sợ con trai sẽ có tình cảm với một người phụ nữ có thân phận thấp kém như vậy. Bà ta tận tâm nuôi dưỡng cậu bao nhiêu năm trời, chính là muốn Teju có thể thừa kế vị trí chủ tịch. Bà ta để cậu che giấu thân phận làm việc ở đây, chỉ là vì để cậu học tập Miji, vậy nên những chuyện khác tuyệt đối không để cậu tham dự vào. Không lâu sau đã tới ngày kỷ niệm 40 năm thành lập công ty. Không ngờ trong buổi lễ, một vị tiểu thư con nhà giàu không cẩn thận đổ rượu vang lên người Miji.
chuyện này khiến cô gái cảm thấy vô cùng có lỗi. Nhưng In Suk lại nói, cô ta chẳng qua cũng chỉ là một nhân viên của công ty, vậy nên không cần phải để tâm. Lời của In Suk lại một lần nữa làm tổn thương Miji. Cô không thể làm việc cùng với người mẹ nhẫn tâm này nữa, vậy nên cô quyết định xin nghỉ việc rồi đi du học. Miji nói chuyện này với Taeju đầu tiên. Taeju làm sao nỡ rời xa Miji được, nhưng cậu lại chẳng có lý do nào giữ cô ở lại. Sau khi về, Taeju hỏi Miji tại sao lại nói tin này với cậu đầu tiên. Nhưng Miji còn chưa kịp giải thích, cậu ta đã không kìm chế được mà nhào vào hôn Miri. Nụ hôn này của Taeju khiến Miji cực kỳ tức giận. Hình như tôi đã yêu cô rồi. Bà chủ tịch này không hề biết rằng người nhân viên luôn bị mình làm khó kia lại chính là đứa con gái mà bà đã nhẫn tâm bỏ rơi năm đó. Không những giao bản kế hoạch mà Miji cực khổ làm ra đưa cho bộ phận khác, mà còn biết rõ ràng Miji không biết chơi gôn, lại vẫn cố ý hẹn cô tới đón tiếp khách hàng. Từ đó chê cười cô thân phận thấp kém, không xứng làm giám đốc công ty. Mà mục đích bà ta làm như vậy lại chỉ bởi vì biểu hiện xuất sắc của Miji đã vượt qua bà ta. In Suk hết lần này đến lần khác làm tổn thương Miji. Vậy nên Miji không chút do dự nào nộp đơn xin từ chức. Quyết định nhanh chóng này làm In Suk rất bất ngờ. Trong lòng bà ta vừa vui mừng lại vừa tiếc nuối vì công ty mất đi một nhân tài. Taeju biết được tin này bèn chạy như điên tới tìm Miji. Nhưng Miji vẫn kiên quyết với ý định của mình, còn khuyên bảo Taeju nếu như đã có tình cảm với mình thì nhân lúc chưa muộn hãy từ bỏ ý nghĩ đó. Taeju không hiểu, nếu như đã không muốn làm việc ở đây thì có thể đi tới công ty khác, tại sao lại cứ phải lựa chọn ra nước ngoài? Lẽ nào là vì hành động điên rồ ngày hôm đó của cậu nên cô mới rời đi sao? Miji nói rằng cô không hề ghét Taeju, cô rời khỏi công ty là vì việc riêng của mình mà thôi. Cô cũng không thể nói bí mật này cho bất kỳ ai biết được. Không ngờ ngày hôm sau In Suk đến tìm Miji. Thì ra là kế hoạch kinh doanh khi trước Miji làm, sau khi đến tay bộ phận khác đã xảy ra lỗ hổng. Vì vậy In Suk tới để xin Miji trước khi rời đi có thể thu xếp trọn vẹn công việc được không. Mặc dù Miji không tình nguyện cho lắm, nhưng cô vẫn đồng ý với yêu cầu của In Suk. Nhiệm vụ cuối cùng lần này Miji đã làm rất là hoàn mỹ. Nhưng In Suk vẫn luôn không hiểu tại sao bà luôn cảm thấy hình ảnh của mình trên người Miji. Khi ông chủ tịch biết Miji định từ chức thì vô cùng tức giận, ông nói mấy hôm nữa ông sẽ cho thư ký liên lạc với cô. Mọi người đều hiểu ý của chủ tịch, vì vậy In Suk đã chủ động hẹn Miji đến ăn tối. Nhưng Miji không ngờ rằng In Suk lại đích thân vào bếp. 20 năm qua, cô chưa từng được ăn món ăn do chính tay mẹ nấu. Khoảnh khắc này, trong lòng Miji bỗng có một cảm giác khó nói thành lời trỗi dậy. Hơn nữa, cả hai người lại cùng không thích ăn salad. In Suk rất tò mò, chắc hẳn bố mẹ của cô chắc là người rất tài giỏi nên mới nuôi dạy được một cô con gái như Miri. Miri nước mắt ngấn lệ, nói rằng mẹ cô chỉ làm việc tại một sạp đồ ăn nhỏ. Lúc này cô không khống chế nổi cảm xúc của chính mình nữa. Miji đột nhiên lại như vậy khiến In Suk cảm thấy vô cùng hoảng loạn, nhưng Miji lại không chịu nói thêm bất cứ điều gì. Bỗng bà nhớ tới đứa con gái năm xưa mà mình vứt bỏ. Sau đó In Suk điều tra toàn bộ tài liệu về Miji. Nhìn thấy bức ảnh Miji hồi còn nhỏ, In Suk khẳng định cô chính là con gái bà bỏ rơi khi xưa. Nhớ lại quãng thời gian đầu khi mới vào làm việc, Miji luôn chĩa mũi nhọn về phía mình. Bây giờ In Suk mới hiểu, con bé làm vậy là vì trách mình không nhận ra nó. Đối mặt với cô con gái đã không gặp suốt 20 năm, In Suk không kìm được mà rơi nước mắt. Bà rất muốn được ôm cô con gái mình ngày đêm mong nhớ này vào lòng. Và khoảnh khắc này, Miji cũng đã tha thứ cho mẹ. Hai mẹ con ôm nhau òa khóc, cuối cùng Miji cũng trút bỏ được những phiền muộn trong lòng suốt bao năm qua. Cô cũng quyết định sẽ không ra nước ngoài nữa mà ở lại công ty làm việc cho thật tốt. Đồng thời Miji cũng không còn muốn trốn tránh tình cảm của Taeju, cô còn chủ động thể hiện tình cảm của mình dành cho cậu ấy. Đương nhiên Taeju vô cùng kích động. Nhưng vào thời khắc quan trọng, phóng viên đến tìm In Suk, còn nhắc đến chuyện năm xưa bà vứt bỏ con gái. Điều càng bất ngờ là lão chủ tịch sau khi thấy Miji xin từ chức đã nảy sinh nghi ngờ với bà ta. Để bảo vệ bản thân, In Suk lại bán đứng con gái một lần nữa. Nhưng sau khi bán đứng con gái bà lại cảm thấy vô cùng áy náy. Vậy nên bà quyết định đến nhà của Miji. Nhưng ngay khi vừa bước ra khỏi thang máy, bà lại bắt gặp một cảnh tượng vô cùng khủng khiếp. Chuyển cảnh, bà nội để cháu gái ngồi một mình ăn kem, còn mình thì ra nhập hội với đám bạn thân lâu ngày không gặp. Nhìn thấy dáng vẻ nũng nịu của bà nội, cô cháu gái cảm thấy xến xẩm đến rơi cả thìa. Đúng vào lúc cô bé cúi xuống nhặt thìa thì lại bị ngã xuống đất. Nhìn cô bé khóc ầm lên, mọi người xung quanh đều tò mò tại sao không có người nhà bên cạnh cô bé. Hamioke cúi đầu xuống không dám nhận đấy là cháu gái mình. Nhưng ai ngờ, giây tiếp theo cô bé đã lao vào lòng của bà. Mấy bà bạn thân của Mioke thấy vậy thì cười đến suýt rơi cả bộ răng giả. Thì ra trong hội anh em bạn bè, bà Mioke chính là người ăn chơi tiêu xả láng nhất và cũng là người luôn miệng nói sẽ không bao giờ giúp con dâu chăm cháu. Nhưng bởi vì giận bà thông gia nên bà mới cướp cháu gái về nhà nuôi. Đã vậy Hamioke còn thề sẽ dạy dỗ Hana đỗ vào đại học Seoul. Không chỉ dạy cháu gái khi gặp người khác phải chào hỏi, Hamioke còn suốt ngày cho cháu gái nghe mấy bản nhạc cổ điển, gây dựng hình ảnh cho cô cháu gái.
đến cả ông nội cũng thực sự không chịu nổi cảnh này được nữa. Thấy mẹ về đến nhà, Jabin lập tức lao vào lòng mẹ. Nhưng mẹ chồng lại bắt con dâu nhanh đi ăn hết đống cơm thừa của Jabin, còn cảnh cáo nếu lần sau Jabin còn dám bỏ cơm, bà sẽ cho cháu biết tay. Chỉ khi ông Dung mắng cho bà ta một trận thì bà ấy mới chịu ngậm miệng lại. Mi-sun nhìn nửa bát cơm thừa của con gái, trong lòng khỏi cần nói cũng biết khó chịu thế nào. Đã đi làm cả ngày mệt mỏi, về đến nhà còn một đống bát đang chờ. Đến lúc chồng đi làm về, mẹ chồng còn bắt cô đi nấu cơm mới cho chồng ăn, rồi đem cá ra rán. Nhìn mẹ chồng cưng chiều con trai như vậy, Mi-sun càng thêm tức giận. Mi-sun chỉ hận không thể đánh chết cái tên chồng chỉ biết ăn mà không biết làm này. Ở phía khác, mẹ của Miri chuẩn bị đi tụ họp với các chị em. Bởi vì 6 năm qua bận trông cháu nên bà chưa một lần nào có cơ hội đi ra ngoài chơi. Lần này cuối cùng bà cũng có thời gian thảnh thơi rồi. Bên này, bà thông gia Mioke nghe tin Sun ra đi chơi thì bực tức khó chịu. Mình thì phải ở nhà vất vả chăm cháu, mà bà ta lại được ra ngoài ăn chơi xả láng. Ngược lại, ông thông gia lại vô cùng tán thành chuyện này. Lúc bà thông gia ở nhà chăm cháu, bà cũng đi ăn chơi có ít gì đâu. Bị chồng dạy đời ngay trước mặt con dâu, bà mẹ chồng ba máu sáu cơn định ăn thua đủ với chồng. Trên đường trở về, Mi-sun cảm thấy vô cùng mất mát khi không thể ở bên con gái. Đúng lúc này hai mẹ con bắt gặp Jin-su. Thì ra anh ta quá thèm mấy món mẹ vợ nấu, nên nhân lúc mẹ vợ không có nhà, liền chạy đến để lấy một ít về ăn. Ai ngờ chưa về đến nhà đã làm đổ hết đồ ăn xuống đất. Đang chuẩn bị thu dọn đống đồ ăn thì lại bị hai mẹ con Mi-sun nhìn thấy. Nhưng vì lòng tự tôn, Dung Jin-su có chết cũng không chịu thừa nhận chuyện đến nhà mẹ vợ xin cơm. Loại đàn ông này các bạn nghĩ là loại người như thế nào? Hãy comment ở dưới nhé. Người phụ nữ vứt bỏ con gái của mình chỉ vì để được gả cho một chủ tịch nhà tài phiệt hơn mình tận 20 tuổi. Lão chủ tịch sớm đã biết được mục đích của bà ta, nên bao năm qua ông ta không hề đối xử tốt với bà ấy, chỉ coi bà như một bảo mẫu miễn phí chăm sóc cho con trai mình. Nhưng Tae-ju vô cùng yêu thương mẹ kế, dù không có quan hệ huyết thống thì tình cảm của hai mẹ con vẫn vô cùng sâu đậm. Nhưng bỗng có một ngày In-suk phát hiện ra Tae-ju lại yêu con gái ruột của mình. Chuyện này khiến bà vô cùng đau khổ. Nếu như Tae-ju và Miji đến với nhau thì chuyện Miji là con gái bà rất nhanh sẽ bị bại lộ. Nếu như vậy, công sức bao năm qua của bà sẽ đổ sông đổ bể hết. Trong lúc tức giận, bà ta tìm đến chỗ Sun ra, trách bà ấy tại sao lại không đưa Miji ra nước ngoài theo như những gì bà từng nói. Như vậy thì hai mẹ con bà sẽ không phải đụng mặt nhau trong cùng một công ty. Lúc này Sun ra mới biết In-suk đã biết thân phận của Miji. In-suk trách Sun ra chẳng lẽ số tiền đó bà đã giữ riêng để nuôi con gái hết rồi sao? Nhìn thấy In-suk nghĩ về mình như vậy, Sun ra vô cùng đau lòng. Không ngờ mình giúp bà ta nuôi dưỡng Miji mà một chút cảm kích bà ta cũng không có, ngược lại còn trách mình tại sao không đưa Miji ra nước ngoài. Thấy In-suk làm mẹ tổn thương như vậy, Mi-sun nổi giận đùng đùng, sau đó tống cổ người phụ nữ mặt dày vô liêm sỉ này ra ngoài. Về đến nhà, Sun ra trách Miji tại sao lại không nói cho bà biết. Nếu như đã coi bà là mẹ thì cũng nên nói cho bà biết chuyện cô gặp được In-suk chứ. Miji không ngừng xin lỗi mẹ, sau đó là cảnh bốn mẹ con ôm nhau òa khóc. Sau đó Sun ra đem số tiền năm xưa In-suk gửi bà đưa hết cho Miji. Lúc trước bà không đưa Miji đi Mỹ là bởi vì bà không muốn vứt bỏ cô giống như mẹ ruột cô đã làm. Số tiền này vẫn còn nguyên vẹn, cũng là để đợi đến ngày cô kết hôn bà sẽ đưa cho cô, xem ra bây giờ cũng không cần nữa rồi. Bên này, In-suk đã làm xong thủ tục đưa Miji ra nước ngoài và bà hy vọng cô có thể sớm rời đi. Nếu không khi quan hệ của hai mẹ con bị lộ ra ngoài thì đều không có kết cục tốt đẹp gì cả. Nhưng Miji lúc này không còn muốn ra nước ngoài nữa. Đến lúc này cô mới biết In-suk làm như vậy cũng chỉ vì bản thân bà ấy mà thôi. Miji vừa rời đi thì thư ký Park xuất hiện, ông ấy là người đã làm việc cho chủ tịch suốt nhiều năm qua. Bây giờ In-suk mới biết lão chủ tịch vẫn luôn cho người theo dõi bà. Nhưng vì In-suk có ơn với thư ký Park nên ông ấy khuyên bà nhất định phải xử lý cho tốt chuyện này. Nếu không kể cả ông không nói ra thì chuyện này cũng sẽ sớm truyền đến tai chủ tịch. In-suk lần lượt đến gặp Miji và Tae-ju, đồng thời nói rằng bà đã biết chuyện hai người đang qua lại với nhau. Bà hy vọng hai người có thể chia tay ngay lập tức. Nhưng Miji và Tae-ju đều thật lòng yêu đối phương, làm sao có thể nói chia tay là chia tay được chứ? Hết cách, In-suk chỉ đành nói cho chủ tịch biết chuyện Tae-ju và Miri đang yêu nhau. Chủ tịch biết chuyện lập tức nổi giận đùng đùng. Con trai bảo bối của chủ tịch sao có thể qua lại với cấp trên của mình như vậy được? Cái này mà đồn ra ngoài, người ta lại chả cười cho thối mũi ý chứ. In-suk ngược lại không hề trách Tae-ju, Miji xinh đẹp giỏi giang như vậy, có người đàn ông nào lại không động lòng với cô được cơ chứ? Vì vậy, cách tốt nhất bây giờ là đuổi Miji ra nước ngoài. Chuyển cảnh, xem hai bà mẹ này khác nhau đến mức nào. Bà mẹ vợ thì giúp chăm cháu suốt 6 năm trời, cũng vì mong con rể có thể tích góp tiền, không phải thuê bảo mẫu để mua lấy căn nhà. Nhưng bà nội mới trông cháu được có 3 ngày đã kêu trời kêu đất, và mục đích của bà ta là đòi con dâu phí chăm cháu. Ông bố chồng cảm thấy mặt của vợ đúng là dày thật đấy,
chịu hy sinh cho con cái thì mới là cha mẹ chứ, biết con cái đang túng thiếu, sao lại có thể mở miệng đòi tiền của chúng nó như vậy? Chút tiền đấy của con cái thì bà sẽ trở thành phú bà hay sao? Thực lòng thì Mi-sun cũng luôn buồn phiền vì chuyện này. Hiện tại cô không còn cách nào ngoài việc lấy số tiền tiết kiệm của mẹ mình. Mi-sun cảm thấy bản thân thực sự có lỗi với mẹ vì chăm sóc cho con gái mình mà sức khỏe đã sa sút rất nhiều, mấy hôm trước còn bị ngã và bị thương ở lưng. Thế mà bản thân lại lấy đi tận 1 triệu won đưa cho mẹ chồng làm phí chăm cháu, trong khi lúc mẹ bị ốm, đến vài trăm won cô cũng chẳng có mà cho. Mi-sun đau lòng mà bật khóc nức nở. Đến tối, cô mua cho mẹ món dâu tây mà mẹ thích ăn nhất, nhưng mẹ lại bảo con gái hãy đem về cho cháu ăn. Cuối cùng dưới sự thuyết phục của con gái, bà đã vui vẻ thưởng thức món ăn yêu thích của mình. Về nhà, Mi-sun còn đem theo bánh gato bà ngoại mua cho Jabin. Bên này, Jin-su xin mẹ có thể không lấy phí chăm cháu không, nên lúc con dâu đến bà cũng cho rằng con dâu muốn xin chuyện này. Không ngờ Mi-sun đến là để đưa tiền cho bà, cô còn mang theo một chiếc bánh gato. Jin-su thấy mẹ định lấy tiền thì giành lại. Bố chồng thấy vậy lớn tiếng quát mắng vợ quá đáng, sau đó ông tức giận đem bánh ném thẳng lên bàn. Không ngờ sau đó Jin-su lại mặt dày nói rằng nếu đã như vậy rồi, hay là hai vợ chồng quay về xin mẹ vợ đến chăm con giúp. Lúc đầu chính anh là người nói ghét mẹ đến giúp, bây giờ vì mẹ anh đòi tiền, anh lại muốn đưa con cho bà ngoại sao? Đến lúc này, Mi-sun đã không giữ nổi nỗi bực tức kìm nén bấy lâu nay. Ngày hôm sau, bố chồng đến tìm con dâu nói chuyện, ông muốn thay bà xã xin lỗi cô vì những chuyện hồ đồ mà bà ta gây ra. May mà có một người bố chồng hiểu đạo lý, nên Mi-sun mới cảm nhận được một chút an ủi. Khi đi về, Jin-su trông thấy vợ mình đang đi cùng bố. Jin-su tức giận xông đến hỏi rốt cuộc bố đứng về bên nào, thì ra vì bị vợ đánh nên anh ta đang tính ly hôn với Mi-sun. Nghe con trai nói vậy, ông bố nổi điên lên, quyết định dạy dỗ cho thằng con trời đánh này một trận. Còn bên này, bà Mi-ok kiếm cớ là đi ra ngoài thư giãn đầu óc, nhờ chồng trông cháu hộ. Nhưng ông lập tức bóc trần âm mưu của bà vợ. Nếu như đã nhận tiền của con dâu rồi thì hãy trông cháu cho hẳn hoi, tôi đâu có lấy tiền, bắt tôi trông làm cái gì cơ chứ. Bà vợ lúc này tức giận ném túi xách đi rồi quay về phòng. Không ngờ cô cháu gái lại tìm được bộ đồ lót gợi cảm ở trong túi xách của bà nội. Ông Dung nhìn thấy mấy món đồ này thì tức đến mức phát bệnh. Vừa hay lúc này con trai Jin-su quay về nói với ông chuyện chuẩn bị ly hôn với Mi-sun. Bây giờ, bố mày cũng muốn ly hôn rồi đấy. Phim chuyển cảnh, vô tình phát hiện ra con chồng lại yêu con gái ruột của mình. Vì không muốn chuyện Miji là con gái mình bị lộ, In-suk bắt buộc phải chia cắt Tae-ju và Miji. Còn Tae-ju cuối cùng cũng biết tại sao dạo gần đây Miji luôn tâm trạng buồn bã. Anh chạy như điên đến những nơi mà cô hay đến, nhưng mãi vẫn không thể tìm được. Cuối cùng anh chỉ đành bất lực quay về nhà. Nhưng khi về đến cửa nhà, Tae-ju lại phát hiện Miji đang ngồi trước cửa nhà chờ anh. Anh vội vàng chạy lại đỡ cô lên. Miji biết vì mình quá bận rộn mà cô đã quên mất sự quan tâm mà Tae-ju dành cho mình, vì vậy cô cảm thấy vô cùng có lỗi. Tae-ju biết cô nhất định có nỗi khổ riêng nên không hề hỏi nhiều, chỉ nhẹ nhàng ôm cô và an ủi. Khoảnh khắc này anh đã quyết định sẽ trở thành chỗ dựa của Miji mãi mãi. Buổi sáng hôm sau, Miji định âm thầm trốn đi nhưng đã bị Tae-ju phát hiện ra. Nhìn thấy cô đỏ mặt, anh còn cố ý trêu chọc cô, chọc tới mức Miji không dám ngẩng đầu lên. Nhìn người phụ nữ trước mặt, anh muốn được ở bên cô mãi mãi. Sau đó anh lấy ra chiếc nhẫn đôi rồi đeo lên tay cho Miji. Là một người phụ nữ mạnh mẽ, Miji chưa từng nghĩ rằng mình sẽ dành tình cảm cho một người đàn ông nào đó. Nhưng không lâu sau đó, lão chủ tịch lại đến gây chuyện với cô, còn châm biếm cô ngay trong cuộc họp. May có In-suk giải vây cho Miji. In-suk biết không thể kéo dài chuyện này thêm được nữa, nên bà ta lại tới tìm Sun-ja, nhờ bà khuyên Miji ra nước ngoài. Sun-ja biết để Miji ra nước ngoài sẽ tốt cho sự phát triển của cô hơn. Bà cũng biết vì luôn lo lắng cho bà nên Miji mới không chịu đi. Điều này khiến nội tâm của bà bị dằn vặt vô cùng. Sau khi Sun-ja đã suy nghĩ suốt cả một đêm, sáng ngày hôm sau bà đến công ty tìm Miji, nhưng do dự hồi lâu bà vẫn không thể mở miệng. Miji biết mẹ đến đây nhất định là có chuyện. Dưới sự truy hỏi của con gái, Sun-ja lấy ra một số tiền, đây chính là số tiền bà tiết kiệm lại cho Miji. Bà mong bản thân sẽ không trở thành gánh nặng của con gái và bảo cô hãy đi sống cuộc sống như cô mong muốn. Miji lập tức đoán được là In-suk đã đến tìm mẹ, vậy nên bà mới có quyết định như vậy. Vậy nên Miji đến tìm In-suk. Cô biết In-suk sợ sự xuất hiện của cô sẽ cản trở tiền đồ của bà ấy, nên bà ấy mới liên tục tìm cách đuổi cô đi ra nước ngoài. Chủ tịch Tài Phiệt biết con trai mình hẹn hò với nữ giám đốc thì nổi giận đùng đùng. Mặc dù ông ta vô cùng xem trọng tài năng của Miji, nhưng ông quyết không để cho người phụ nữ có thân thế thấp hèn làm con dâu của mình. Vì không muốn mất đi một nhân tài như Miji, lão chủ tịch quyết định sau khi thăng chức sẽ đưa cô ra chi nhánh ở nước ngoài làm việc. Nhưng ai ngờ Tae-ju lại yêu Miji đến mức sẵn sàng từ bỏ gia nghiệp để đi ra nước ngoài cùng Miji. Lão chủ tịch không thể ngờ được,
con trai lại có thể đưa ra một quyết định như vậy chỉ vì một người phụ nữ. Thấy Tae-ju rời đi, In-suk đuổi theo khuyên cậu đừng cố chấp nữa. Nhưng Tae-ju không hiểu tại sao bình thường mẹ không hề quan tâm đến địa vị của người khác, thậm chí còn đối tốt với tài xế lái xe như người thân trong nhà. Vậy mà lần này lại cứ để ý đến hoàn cảnh gia đình của Miji như thế. Lúc này In-suk hiểu ra rằng tình cảm của Tae-ju đối với Miji vô cùng sâu đậm. Quả nhiên đến tối Tae-ju hẹn Miji ra ngoài nói chuyện và còn long trọng cầu hôn cô. Mặc dù thời gian ở bên nhau không dài, nhưng anh cũng đã suy nghĩ rất nhiều mới đưa ra quyết định như vậy. Không ngờ Miji lại thẳng thừng từ chối Tae-ju. Anh không hiểu được rốt cuộc tại sao Miji lại từ chối mình. Một nhân viên cấp cao trong công ty biết chuyện của Tae-ju với Miji, bà ta cảm thấy lão chủ tịch quá là hồ đồ. Có thể lấy được một người phụ nữ tài năng như Miji quả là điều đáng quý. Lấy con gái nhà tài phiệt thì có tác dụng gì chứ? Sau khi suy nghĩ, lão chủ tịch thấy quả đúng là như vậy. Sau đó về nhà, ông nói cho In-suk biết suy nghĩ của mình. Ông đồng ý cho con trai mình lấy Miji. Đối với tương lai của công ty mà nói, rất cần người tài như Miri. Mặc dù In-suk kiên quyết phản đối, nhưng bà không tìm được lý do nào thuyết phục hơn cả. Bên này, vì được ở bên Miji nên Tae-ju quyết định nộp đơn từ chức. Miji không hiểu tại sao Tae-ju lại đột nhiên đưa ra quyết định như vậy. Miji không hề tin vào cuộc sống sau hôn nhân sẽ hạnh phúc êm đềm, nhưng cô cũng không muốn phụ tấm chân tình của Tae-ju. Sau đó cô chỉ đành đem chuyện hồi nhỏ từng bị mẹ vứt bỏ nói cho anh biết. Miji chỉ cố tỏ ra mạnh mẽ mà thôi, thực sự ác mộng của tuổi thơ đã trở thành bóng đen đối với cô. Lúc này Tae-ju mới hiểu được lý do thực sự Miji từ chối mình. Chủ tịch biết được chuyện con trai mình định từ chức thì nổi trận lôi đình. In-suk cảm thấy cách tốt nhất chính là công khai thân phận thật sự của Tae-ju. Đến lúc đó bọn nó có đến được với nhau hay không còn chưa biết được, lão chủ tịch thấy đây quả thực là một cách hay. Sau khi giải bày tâm trạng, trong lòng Miji như vừa gỡ bỏ được một gánh nặng. Tae-ju cũng định sẽ nói cho Miji biết thân phận thật sự của mình sau khi Miji đi công tác trở về. Trước khi đi, Miji gọi điện cho mẹ, nói rằng 2 ngày sau cô sẽ đưa bạn trai về nhà ra mắt. Biết được tin này, đương nhiên Sun Ja vui mừng như điên. Nhưng điều không ngờ là bí mật của Tae-ju đã bị công khai. Anh tức giận tìm đến nói chuyện với bố, nhưng lão chủ tịch lại đang tức giận vụ anh nộp đơn từ chức. Nếu như anh không làm như vậy, có lẽ ông đã để hai người đến được với nhau. Ông sẽ không để cho con trai mình từ bỏ tiền đồ chỉ vì một người phụ nữ. Bây giờ ông để Tae-ju thay thế vị trí giám đốc của Miji. Nếu như anh không chịu đồng ý, ông sẽ khiến Miji không thể sinh tồn trong cái ngành này. Còn phía Miji, vừa mới trở về cô đã nhận được một tin tức vô cùng kinh hoàng. Ở một cảnh khác, hôm nay bà Mioke lại vô cớ nổi nóng khó chịu. Ông chồng đoán là vì ông không cho bà mặc bộ đồ lót màu đỏ kia nên bà mới vô cớ nổi nóng. Đến con dâu còn không dám mặc, mà bà lại dám mặc như vậy ra đường sao? Dù có trang điểm bao nhiêu đi nữa thì bản mặt bà vẫn là bản mặt 60 tuổi mà thôi. Bà vợ tức đến hộc máu mồm. Bên này, Mi-sun đang chạy như điên về nhà, chỉ vì thời gian quy định về nhà của mẹ chồng đã sắp đến. Chẳng ngờ vừa về đến nhà, mẹ chồng đã quay sang trút giận lên người cô. Bà đem số tiền phí chăm cháu ném thẳng vào người Mi-sun. Những lời nói của mẹ chồng khiến Mi-sun vô cùng đau lòng. Trong lúc như vậy cô chỉ biết đi tìm rượu giải sầu. Cô ghét cái thế giới này, tại sao lại không có sự công bằng như vậy? Tại sao mẹ chồng và ông xã luôn tìm cách bắt nạt cô vậy? Bên này, bà mẹ chồng đang định ra ngoài thì gặp phải cô con dâu say bí tỉ. Mi-sun mượn rượu để nói ra hết những điều bất mãn bấy lâu nay với mẹ chồng, hơn nữa còn khiến bà phải nhục nhã một phen. Chưa kịp đợi mẹ chồng mở miệng phản bác thì Mi-sun đã ngã vật xuống đất. Sáng ngày hôm sau mẹ chồng đến tìm Mi-sun để nói chuyện, nhưng cô bây giờ không còn muốn làm chỗ trút giận cho mẹ chồng nữa. Nhiều năm qua, cô vẫn luôn nhẫn nhục chịu đựng không nói một lời, vậy mà mẹ chồng vẫn không xem cô ra gì, còn xem mẹ cô như một bảo mẫu miễn phí. Jin-su về nhà là có cá rán để ăn, còn cô về đến nhà lại chỉ có thể ăn bát cơm thừa của con gái. Tại sao bao nhiêu năm qua, mẹ chồng cứ không chịu nhìn vào sự vất vả của cô chứ? Mẹ chồng không cãi được, chỉ ngồi đó gào mắng. Ai ngờ lần này con dâu không hề nhún nhường như mọi lần. Mẹ tưởng chỉ có mình mẹ là biết to tiếng thôi à? Bị con dâu dạy dỗ cho một trận, không cần nói cũng biết mẹ chồng khó chịu đến nhường nào. Nhưng chồng bà lại nói, đi đến bước đường này cũng đáng đời bà lắm. Bà Mioke càng thêm tức giận hơn. Thế là bà quyết định sẽ không chăm con cho vợ chồng Jin-su nữa, về sau bọn nó muốn tìm ai thì tìm. Sau đó bà ta đến tìm bạn thân kể khổ. Không ngờ lúc về lại gặp thầy giáo dạy làm gốm. Mioke lập tức thay đổi giọng điệu chua ngoa của mình. Thầy giáo dạy gốm còn nhiệt tình đưa Mioke về nhà. Bởi vì trong lòng bà sớm đã ngưỡng mộ ông thầy này từ lâu, cho nên ông ta mới khen có mấy câu, trong lòng bà ta đã nở đầy hoa. Cũng bởi vì không được gặp thầy giáo, nên mấy hôm nay bà Mioke vẫn luôn cảm thấy trống trải. Ông già này cũng nhân cơ hội nắm lấy tay Mioke, và cảnh hai người trong xe vô tình bị cô con dâu nhìn thấy. Lần này bị con dâu nắm được thóp, bà mẹ chồng có lẽ sắp thê thảm rồi đây. Lần này cuối cùng Mi-sun cũng nắm được điểm yếu của mẹ chồng sau 6 năm bị ức hiếp. Quả nhiên ngày hôm sau mẹ chồng đến tìm cô giải thích,
bà còn hứa sẽ chăm sóc con cho con dâu. Mi-sun nhịn không được cười ầm lên, bao nhiêu năm qua chưa bao giờ cô được vui sướng như lúc này. Các đồng nghiệp còn cho rằng Mi-sun bị mẹ chồng ép đến phát điên rồi. Bố chồng ở nhà cũng đang chuẩn bị sắp xếp đồ đạc để ra ngoài. Không ngờ mình cống hiến cho cái nhà này cả cuộc đời mà chỉ có vỏn vẹn mấy bộ quần áo đều với 3 quyển sách. Bà Mioke biết ý định của ông xã thì không những không cản lại, còn giúp ông tìm quần lót với mấy đôi tất. Đúng vào lúc ông Dung định ra ngoài thì cô cháu gái đẩy cửa phòng bước vào. Nhìn thấy hai bà cháu thân thiết như vậy, ông còn cho rằng bà ta đã chịu phải đả kích gì đó. Điều càng bất ngờ hơn là bà ấy còn chủ động ra siêu thị mua đồ ăn vặt cho cháu gái. Trên đường trở về nhà, bà Mioke lại gặp phải ông thầy giáo dạy làm gốm kia, hơn nữa chân ông ta còn đang bị thương. Thực ra ông ta nhìn thấy cách ăn mặc trang điểm của bà Mioke, lại thấy bà ấy ở một khu chung cư cao cấp như vậy thì khẳng định bà ấy nhất định là một phú bà. Sau đó ông ta mặt dày mở miệng nói ngọt vài câu rồi vay tiền Mioke. Ông ta cứ bám lấy bà ấy không chịu buông. Và cảnh này vừa hay lại bị ông Dung nhìn thấy. Lần này Mioke có nhảy xuống sông Hoàng Hà cũng rửa không sạch tội. Âm mưu của ông ta ngay lập tức bị ông Dung bóc trần. Ông lập tức lao vào túm lấy ông ta. May mà có con trai và con dâu kịp thời đến ngăn, ông mới chịu tha cho lão già kia. Ông Dung tức đến mức đập vỡ bình hoa trị giá 3.000 won của mình. Bà vợ giải thích rằng thực ra bà chỉ thích lớp làm đầu gốm của ông ta mà thôi, chứ không hề có suy nghĩ như ông xã nghĩ. Nhưng ông Dung cho rằng bất luận thế nào, cứ ở đó gian gian díu díu như vậy là có ý đồ đen tối. Con trai sau khi biết chuyện thì vui mừng trong lòng, bởi vì anh có thể lợi dụng chuyện này để bắt mẹ trông con hộ, và cũng là cơ hội để bà nhìn lại bản thân mình. Mi-sun thấy ông xã làm như vậy đúng là không ra gì, sao lại có thể lợi dụng chuyện này để uy hiếp mẹ mình được chứ? Đến khi Mi-sun đưa con quay về, bà mẹ chồng không nhịn nổi mà rơi nước mắt. Bản thân bà đã chăm lo cho gia đình cả một đời, mỗi ngày không dọn nhà thì cũng làm cơm, vậy nên bây giờ chỉ cần nhắc đến chuyện nấu cơm là bà lại cảm thấy phiền. Vốn dĩ bà định nhân lúc còn đi được, tranh thủ ra ngoài nhiều một chút, tham gia hoạt động người cao tuổi nhiều một chút, ai ngờ cuối cùng lại bị gán tội danh là ngoại tình. Nghe tiếng khóc nghẹn ngào của mẹ chồng, Mi-sun cũng dần hiểu ra nỗi khổ của bà, thực sự không hiểu tại sao người phụ nữ nào cũng khổ như vậy. Nhưng đến sau cùng bà Mioke vẫn chủ động đến xin lỗi ông xã. Mi-sun thấy mẹ chồng bị đau lưng lúc chăm cháu, bỗng trong lòng cảm thấy có chút xót xa. Về đến nhà cô quyết định thương lượng với Jin-su việc thuê bảo mẫu. Nhưng anh ta lại cảm thấy Mi-sun thực sự bị điên, hơn nữa còn kiên quyết phản đối đề nghị của cô. Mi-sun biết rằng ông xã không muốn thuê bảo mẫu là bởi vì không muốn tốn tiền. Nhưng điều khiến cô không thể chấp nhận được là anh ta toàn đem tiền trong nhà đi mua đồ câu cá. Vì vậy Mi-sun bắt Jin-su phải vứt hết mấy cái cần câu cá đó. Thực ra Jin-su sợ mấy món bảo bối của mình bị bà xã đem đi bán nên sớm đã giấu hết đi, còn nói dối là không nhớ để ở đâu để lừa Mi-sun. Phim chuyển cảnh, thiếu gia nhà tài phiệt che giấu thân phận, đến làm thực tập sinh cho công ty suốt 1 năm, còn bị đồng nghiệp sai bảo như trâu như ngựa. Cuối cùng hôm nay cũng đã đến ngày anh tiếp quản công ty. Khi anh mặc lên mình bộ tây trang đắt tiền và đứng trước các vị lãnh đạo, tất cả mọi người đều không dám tin nhân viên nhỏ bé này lại là con trai của lão chủ tịch. Tên tổ trưởng khi xưa còn ức hiếp anh, bây giờ thực sự không biết nên làm thế nào mới phải. Làm việc với nhau lâu như vậy, không ai nhận ra cậu ta lại là thiếu gia con nhà giàu. Người không thể nào chấp nhận được chuyện này chính là Miji. Cô không thể chịu nổi việc bị người đàn ông mình yêu lừa gạt, làm thực tập sinh dưới trướng mình 1 năm, vậy mà bây giờ đột nhiên lại trở thành cấp trên của mình. Điều này đã tổn thương nghiêm trọng đến lòng tự tôn của Miji. Nhưng Miji không hề biết rằng Tae-ju đồng ý tiếp quản công ty này đều là vì cô. Nếu anh không nghe theo lời bố thì ông sẽ khiến Miji không thể sinh tồn trong ngành này nữa. Tae-ju đương nhiên không thể trơ mắt nhìn cuộc đời của Miji bị hủy hoại như vậy. Vì vậy anh đã đồng ý với bố, nhưng tất cả mọi chuyện sau này của Miji đều phải do anh xử lý, bất kỳ ai cũng không được phép làm tổn thương tới cô. Đợi Tae-ju xử lý hết chuyện tiếp quản công ty, anh mới gọi Miji đến. Không đợi Tae-ju giải thích, Miji đã cho anh một cái tát, sau đó lại ném tờ đơn từ chức vào mặt anh. Miji nổi giận trách mẹ, tại sao mẹ lại không sớm cho cô biết thân phận của Tae-ju? Chẳng lẽ mẹ sợ con sẽ giống như mẹ, biết được thân phận của cậu ấy sẽ lập tức gả đi vì vinh hoa phú quý à? In Suk khuyên con gái đừng nghĩ quan hệ nhà tài phiệt đơn giản như vậy. Bà làm như vậy cũng chỉ vì không muốn con gái phải trải qua cuộc sống nhẫn nhục mà thôi. Nhưng Miji lại cho rằng tất cả những lời mẹ nói đều chỉ là biện minh. Sau chuyện này, Tae-ju liên tục đến tìm Miji để giải thích. Mặc dù trước đây anh không nói cho cô biết thân phận của mình, nhưng chuyện anh cầu hôn cô không phải chỉ là một lời nói suông. Nhưng lúc này Miji sớm đã không còn tin lời giải thích của Tae-ju nữa. Cô cũng không muốn có bất kỳ dính líu gì với Tae-ju về chuyện tình cảm nữa. Bên này, chủ tịch cũng không muốn mất đi một nhân tài như Miji, nên ông hứa sẽ làm hậu thuẫn cho cô, sẽ đào tạo cô trở thành một người ưu tú, được người tôn trọng như In Suk. Nhưng Miji lại nói, cô không hề muốn trở thành một người như In Suk, bởi vì cô muốn leo lên vị trí cao hơn cả bà ta. Lão chủ tịch không ngờ là Miji lại có dã tâm lớn đến vậy.
Sau đó Miji quyết định đi cắt tóc, tuốt tát lại bản thân rồi quay trở về công ty. Vào khoảnh khắc cô bước xuống từ xe của lão chủ tịch, người không thể chấp nhận được nhất có lẽ chính là In Suk. In Suk biết những nguy hiểm trong gia đình tài phiệt nên bà không thể trơ mắt nhìn con gái quay trở lại công ty như vậy được. Bà không biết rốt cuộc con gái với chủ tịch đã giao dịch gì với nhau mà Miri lại đồng ý quay trở lại công ty. Sau đó bà tìm đến chỗ Miji, mắng cô tại sao lại không chịu nghe theo lời của bà ấy. Nhưng Miji lại nói bản thân cô dựa vào thực lực nên mới được chủ tịch giữ lại, chứ không hề giống như mẹ, dựa vào mối quan hệ để trèo lên vị trí này. In Suk đã quá hiểu lão chủ tịch, bà biết rằng nếu như một ngày nào đó lão biết được bà và Miji là mẹ con thì sẽ cho rằng hai người liên thủ lại để đối phó với lão. Nhân lúc còn chưa bị chủ tịch phát hiện, cách tốt nhất chính là để Miji rút lui. Càng như vậy, Miji càng không hiểu được tại sao mẹ lại không chịu hy sinh dù chỉ một lần. Cứ như vậy, quan hệ của hai mẹ con đã hoàn toàn tan vỡ. Bên này Taeju tìm đến lão chủ tịch, anh sợ Miji sẽ phải chịu tổn thương nên cũng muốn biết rốt cuộc bố với Miji đã giao dịch gì với nhau. Lão chủ tịch cảm thấy con trai mình quá ngốc, ông nói rằng ở nơi công ty rất cần có một người như Miji. Vậy nên ông muốn 2 năm tới, Miji sẽ là người giúp đỡ cho Taeju, sau đó sẽ để cho anh lên làm chủ tịch tập đoàn. Nữ lãnh đạo đã lỡ phải lòng nhân viên cấp dưới kém mình tận 20 tuổi, không ngờ cậu ấy lại chính là con chồng của mẹ mình. Miji không thể chấp nhận nổi mối quan hệ cận huyết thống như vậy nên cô lựa chọn chia tay. Nhưng Taeju không muốn từ bỏ người con gái này nên anh quyết định sẽ khiến cho Miji yêu mình một lần nữa. Hôm nay hai người cùng nhau đi thị sát công việc. Miji không cẩn thận bị trượt chân, Taeju vội vàng chạy lại đỡ lấy cô. Anh đã từng nói em đừng có đeo giày cao gót rồi mà. Hành động quan tâm của Taeju khiến Miri có chút rung động. Người bạn trai vừa xa lạ lại vừa quen thuộc này đã quay về bên cô một lần nữa. Nhưng trước mối quan hệ phức tạp như hiện tại, Miji buộc phải giữ một cái đầu lạnh. Nhưng Taeju nhất quyết không chịu buông tay ra, anh chỉ muốn được ôm cô ở nơi không người như thế này mà thôi. Taeju biết Miji đến giúp đỡ anh là do nghe theo lệnh của chủ tịch và cũng là để cướp đi vị trí của mẹ kế anh. Nhưng kể cả có như vậy, tình yêu mà anh dành cho Miri vẫn không hề thay đổi. Miji thừa nhận Taeju chính là người đàn ông đầu tiên mà cô yêu. Nhưng người cô yêu là cậu nhân viên khi xưa chứ không phải cậu ấm nhà tài phiệt như bây giờ. Mặc dù ban đầu Taeju giấu giếm thân phận của mình, nhưng anh của hiện tại vẫn giống như lúc trước, vẫn yêu cô như vậy. Miji cho rằng bản thân có thể khống chế được tình cảm của mình dành cho Taeju. Nhưng ai ngờ Taeju không quan tâm tới thân phận của mình, thường xuyên đến tìm cô, không những nắm tay cô giữa thanh thiên bạch nhật mà còn cùng nhau đi ăn tại nhà ăn của công ty. Thậm chí Taeju còn đến chỗ vị tổ trưởng hay ba hoa khoe rằng anh từng hẹn hò với cô. Điều khiến Miji khó có thể kiềm lại nhất chính là Taeju sẵn sàng bỏ lớp tây trang hàng hiệu, quay trở lại hình tượng của một cậu nhân viên khi xưa. Taeju nói với cô, anh vốn định đợi sau khi cô công tác trở về sẽ nói cho cô biết thân phận của mình. Nhưng quan hệ trong nhà tài phiệt vốn phức tạp, cô mới đi công tác có 2 ngày mà đã xảy ra thay đổi lớn đến như vậy, anh cũng không biết phải giải thích thế nào. Taeju muốn cô luôn ghi nhớ trong lòng rằng, bất kể có thế nào anh vẫn sẽ mãi là cậu nhân viên nhỏ trong lòng cô. Anh còn thề nhất định sẽ cưới cô về làm vợ. Nhưng Taeju không hề biết rằng, nguyên nhân Miji từ chối anh không phải chỉ vì thân phận tài phiệt kia, điều quan trọng nhất chính là vì hai người có cùng một người mẹ. Mặc dù không có quan hệ huyết thống, nhưng Miji cũng không muốn giấu giếm Taeju chuyện này mãi. Thế nên Miji bắt mẹ phải công khai quan hệ mẹ con của hai người ngay lập tức. Rất nhanh sau đó chuyện này đã đến tai lão chủ tịch. Chủ tịch không những không phản đối mà còn ra lệnh cho Miji kết hôn ngay lập tức. Mặc dù gia đình Miji không giàu có gì, nhưng chủ tịch vô cùng coi trọng tài năng của cô. Ông biết nếu có được sự giúp sức của Miji, không chỉ giúp con trai phát triển nhanh chóng, mà còn có lợi ích lớn đối với sự phát triển của công ty trong tương lai. Lão chủ tịch an ủi Miji làm việc vất vả như vậy, nên cô xứng đáng có một người chồng tử tế như Taeju. Ai ngờ Miji lại từ chối yêu cầu của chủ tịch. Mặc dù từ chối nhưng đôi mắt đẫm lệ của cô không thể lừa được lão chủ tịch. Ông ta còn cho rằng Miji làm vậy là vì muốn lạt mềm buộc chặt với con trai ông. Trong mắt ông ta, không có người phụ nữ nào trên đời có thể từ chối được tiền bạc và địa vị. Nhưng người có lòng tự tôn cao như Miji không hề giống với những gì ông ta nghĩ. Nếu ông cứ tiếp tục như vậy, cô sẽ tình nguyện đi ra công ty ở nước ngoài. Mặc dù không thuyết phục được Miji nhưng lão chủ tịch cho rằng người mẹ nghèo của cô nhất định sẽ không chống lại được sự mê hoặc của đồng tiền. Rất nhanh sau đó, Sunja nhận được lời mời của lão chủ tịch. Từ nhỏ đến giờ bà Sunja chưa bao giờ được đến một nơi sang trọng như thế này, vậy nên lo lắng và ngượng ngùng là lẽ đương nhiên. Bà Sunja không ngờ được lão chủ tịch gọi mình đến đây là để nói chuyện hôn sự của Miji. Mặc dù bà có chút kích động, nhưng cái dáng vẻ không coi ai ra gì của lão chủ tịch khiến bà thấy khó chịu. Ông ta cho rằng hiện tại, thằng con trai ngốc của mình đã bị tình yêu che mờ hai mắt, cả đời này cậu quyết không chịu cưới ai ngoài Miji cả. Trên đời này chẳng có bố mẹ nào thắng được con cái, đến cuối cùng ông cũng chỉ đành ủng hộ mà thôi. Ông ta còn cho rằng Sunja một mình nuôi 3 cô con gái thực sự quá vất vả, vụ hôn sự này mà thành công thì sau này, bà sẽ chẳng cần phải kinh doanh kiểu nhỏ lẻ đó nữa.
Ông chỉ cần vẫy tay một cái cũng đủ cho bọn họ sống cả đời. Những lời này đã làm tổn thương đến lòng tự tôn của Sun Gia. Bà còn nhân lúc nghe điện thoại chửi khéo lão chủ tịch một trận. Sun Gia nói với lão chủ tịch là con trai ông bám lấy con gái tôi trước, nếu không phải hai bên tâm đầu ý hợp thì cũng không cần phải kết hôn làm gì cả. Hơn nữa hiện tại cuộc sống của mình cũng chẳng đói nghèo như ông nghĩ, nên không cần ông phải bận tâm. Lão chủ tịch diễu võ dương oai một đời, đây là lần đầu tiên bị người khác phản bác lại. Thái độ của Sun Gia không những không khiến ông ta tức giận, ngược lại ông ta còn xin lỗi bà vì những lời hồ đồ vừa rồi. Ông còn nói sẽ tổ chức hôn lễ cho hai đứa nhỏ trong tháng này. Mặc dù Sun Gia rất ghét lão thông gia này, nhưng bà lại vô cùng yêu quý cậu con rể. Nhưng In Suk vẫn cứ một mực phản đối mối hôn sự này. Bà còn uy hiếp lão chủ tịch, nếu như ông không hủy hôn ước này thì tôi sẽ đi khỏi cái nhà này. Taeju cũng phản đối cách làm của bố, bởi vì anh muốn dùng năng lực của bản thân để giành được tình yêu của Miri. In Suk sợ đứa con gái ngốc của mình đã bị đồng tiền mê hoặc nên mới đồng ý mối hôn sự này. Vì vậy bà buộc phải cho Sun Gia biết bà chính là mẹ kế của Taeju. Biết In Suk là mẹ của Taeju, Sun Gia lập tức sững người ngay tại chỗ. Bởi vì không ngăn cản được Miji nên In Suk mới phải đến cầu xin Sun Gia như vậy. Bà không thể nhìn con gái mình gả đến cùng một nhà với mình được. Sun Gia không hiểu rốt cuộc kiếp trước con gái mình đã phạm phải tội gì mà ông trời lại trừng phạt nó như vậy. Từ nhỏ đã bị mẹ vứt bỏ, giờ đã 30 mùa khoai mới yêu một người con trai, mà người đó lại là con chồng của mẹ ruột. Bà có chết cũng không chịu để con gái mình gả vào cái nhà đó. Nhìn thấy con gái bị tổn thương như vậy, trái tim của Sun Gia cũng như bị vò nát. Tiếp theo Miji sẽ đưa ra quyết định thế nào đây? Mời các bạn cùng đón xem nhé. Gia đình đang khó khăn tới nỗi không đủ tiền đóng học phí cho con, vậy mà ông bố lại còn mua hẳn một căn phòng toàn đồ chơi. Vì để có thế giới riêng của mình, anh ta còn thuê hẳn một phòng ở khách sạn. Tối hôm nay, Jin-su đang định đến khách sạn chơi tiếp thì lại gặp phải bà xã. Jin-su sợ đến toát mồ hôi hột, vì để trốn vợ anh ta chỉ có thể nói dối rằng bố của giám đốc qua đời, bây giờ anh phải qua đó ngay. Lừa được bà xã, trong lòng Jin-su sung sướng vô cùng. Nhưng ngày tiếp theo, anh ta lại lấy lý do mẹ của giám đốc qua đời để lừa Mi-sun. Mi-sun không tin lại có chuyện, trong vòng có 2 ngày trời mà nhà đó có 2 người chết liên tục. Cứ như vậy, hắn lại kiếm cớ để chuồn ra ngoài. Hôm nay Jin-su lại định ra ngoài chơi thì bị bà xã trông thấy. Ở nhà nhiều việc như vậy, không biết anh ta còn định chạy đi đâu nữa. Càng không thể hiểu nổi là tên đàn ông không não này lại nói dối là phải đi tham gia tiệc sinh nhật của con gái giám đốc. Mi-sun nhìn thái độ của chồng đã biết là chồng đang nói dối nên lập tức đi theo. Jin-su nhìn thấy vợ thì vội vàng bỏ chạy. Càng làm vậy càng khiến Mi-sun nảy sinh nghi ngờ. Thấy vợ sắp đuổi kịp, Jin-su vội nhảy vào lùm cây trốn. Cũng vì thế mà anh ta đã cắt đuôi được vợ mình. Nhưng khi về nhà anh ta lại không may mắn như thế, bà xã và con gái cứ như ma nơ canh đứng truy xét. Lần này không chỉ mỗi Mi-sun, đến cả con gái cũng hỏi anh đã đi đâu. Nhưng có chết Jin-su cũng không thể nói bí mật của mình ra được. Mi-sun tức giận mà không làm gì được, chỉ có thể trút hết nỗi bực tức lên người Jin-su. Ai ngờ đâu ông xã vẫn không biết cài tà quy chính. Mi-sun cảm thấy có chút không đúng. Bạn thân của cô nói rằng đàn ông mà có biểu hiện như vậy nhất định là đã có người phụ nữ khác ở bên ngoài. Vì vậy cô ấy khuyên Mi-sun phải tìm ra bằng được chứng cứ. Nhưng Mi-sun vừa phải đi làm, lại vừa phải chăm sóc con gái, hoàn toàn không có thời gian đi theo dõi ông xã. Buổi tối khi Mi-sun về nhà tụ họp với các chị em, quả nhiên Jin-su lại nhân cơ hội này đi chơi game. Không ngờ lúc anh ta bước ra khỏi khách sạn thì bị hội bạn thân của Mi-sun trông thấy. Khi các đồng nghiệp nói cho Mi-sun biết chuyện tối hôm qua, Mi-sun tức đến mức suýt thì ngất xỉu. Sau đó cô khóc lóc trở về nhà mẹ đẻ. Con gái phải chịu uất ức như vậy, người làm mẹ sao có thể chịu được. Thế là 4 mẹ con khí thế hừng hực đi đến khách sạn, chuẩn bị xử lý tên khốn kia. Lúc này Jin-su đang ở trong phòng hưởng thụ máy massage. Khi 4 mẹ con Mi-sun đến thì nghe thấy trong phòng phát ra thứ âm thanh kỳ lạ. Khi xông vào nhà chưa kịp nghe Jin-su giải thích, bà Sun Gia đã đánh anh ta ngã vật ra giường. Miji nhìn thấy trong phòng nhiều đồ như vậy mới ý thức được có điều không đúng. Lúc này đột nhiên Mi-sun cũng hiểu ra mọi chuyện. Qua chuyện lần này Mi-sun vô cùng tức giận, vì để trừng phạt chồng cô quyết định sẽ sống riêng. Cảnh phim lại chuyển, Miri được gả cho người mà mình yêu nhưng cô không hề vui. Bởi vì người chồng không hề biết, vợ mình đang ẩn giấu một bí mật vô cùng động trời. Đó là chồng mình chính là con chồng của mẹ. Miji vốn định đoạn tuyệt tình cảm với Taeju, nhưng vào một lần tình cờ cô nghe được bà vợ bé của chủ tịch đang âm mưu cướp đi vị trí của Taeju. Hơn nữa cô ta cũng đang điều tra thân phận của Miji. Nếu như bị điều tra ra cô và Taeju có cùng một người mẹ, không những Taeju sẽ bị tổn thương, anh cũng sẽ bị giới tài phiệt nhạo báng. Vì để bảo vệ Taeju, nên mẹ cô có ngăn cản thế nào cô cũng không chịu nghe. Sau khi kết hôn, Miji mong muốn được sống cùng Taeju suốt cuộc đời.
Nhưng cô sợ nếu như sau này Taejo biết chuyện, anh ấy sẽ không tha thứ cho cô. Nhưng Taeju nói vợ cứ yên tâm và anh còn thề sẽ bảo vệ Miri cả đời. Cuộc sống sau hôn nhân của hai người vừa ngọt ngào lại vừa hạnh phúc, bọn họ cũng thường xuyên về thăm nhà mẹ vợ. Sunja biết rằng làm con dâu nhà tài phiệt không hề dễ dàng gì. Vậy nên bà luôn miệng nhắc nhở con gái, nếu như gặp phải chuyện ấm ức, nhất định phải quay về nói cho bà biết. Nhưng giấy thì không bọc được lửa, không lâu sau đó, Taeju biết được tin mẹ kế từng vứt bỏ con gái từ chỗ cậu của anh. Sau đó anh tìm đến địa chỉ ghi trên giấy. Khi anh đi đến trước cửa tiệm nhà Miji, anh bỗng nhớ lại Miji từng nói chuyện cô bị mẹ ruột vứt bỏ. Lại nhớ đến mẹ kế không ngừng phản đối chuyện kết hôn của hai người, cộng thêm sự khác thường của Miji dạo gần đây. Anh cảm thấy chuyện này có chút không đúng. Taeju càng nghĩ càng sợ hãi. Sau đó Taeju đến tìm mẹ kế để xác nhận nghi ngờ của mình. In Suk biết chuyện này sớm muộn gì cũng sẽ bị phát hiện, bà cũng chỉ đành thừa nhận Miji chính là con gái của mình. Taeju không ngờ được chuyện này lại xảy ra với mình. Taeju cảm thấy vô cùng đau khổ. Nhưng điều càng khó chấp nhận hơn là hai người phụ nữ anh yêu thương nhất đều đã biết chuyện này, chỉ có mình anh là không biết. Vào lúc hai vợ chồng gặp nhau, bỗng Taeju thay đổi thái độ của mình. Anh muốn biết rốt cuộc Miji gả cho anh là vì mục đích gì. Phim lại chuyển cảnh, bạn đã thấy người bảo mẫu nào như thế này chưa? Không những không dọn dẹp nhà cửa, đến cơm tối của Jabin cũng chẳng thèm nấu. Jabin đi học trở về nhà cũng chỉ có thể ăn cơm nguội, còn bảo mẫu lại ngồi trên sofa nói chuyện. Cô bé không cẩn thận làm đổ nước lên sàn thì bà ta lập tức nổi điên lên quát tháo. Bà ta còn dọa Jabin, nếu dám nói cho mẹ biết chuyện này thì bà ta sẽ gọi cảnh sát đến bắt cô bé đi. Hôm nay bà nội giở trứng đến thăm cháu gái. Vừa bước vào nhà bà đã trông thấy bảo mẫu đang ngồi buôn dưa lê bán dưa chuột. Bảo mẫu thấy bà Mioke đến vội vàng tắt tivi đi, còn nói dối rằng vừa đưa Jabin đi học nên mới ngồi nghỉ ngơi một lúc. Nhưng lúc trở về, bà Mioke cứ cảm thấy người này có chút kỳ lạ. Buổi tối bà bảo con dâu hãy đuổi bà bảo mẫu này đi, vì bà nhìn bà ta cảm giác không đáng tin chút nào. Nhưng để tìm được một bảo mẫu vừa trông con vừa lau dọn nhà cửa không hề dễ. Misun vốn định nói chuyện với bảo mẫu. Không ngờ cô vừa mở miệng, bảo mẫu đã uất ức bật khóc. Bà ta nói có nhiều gia đình thấy bảo mẫu mới đến thì không yên tâm, rồi đến tìm bảo mẫu gây phiền phức, mục đích là để đuổi bảo mẫu đi, rồi để bọn họ đến chăm cháu. Bà ta còn nghẹn ngào nói, cả ngày bị người ta giám sát như thế, bà ta thực sự không chịu nổi. Tiếp đó bà ta lại nắm lấy tay của Misun, đồng tình nói rằng cô có một mẹ chồng như vậy hẳn vất vả lắm. Misun đầu óc đơn giản nên cứ như đang bị tẩy não, cô còn cho rằng bản thân mình đã gặp được một người tri kỷ. Hôm nay Misun gọi cho bảo mẫu mười mấy cuộc điện thoại, nhưng bà ta đều không bắt máy. Cô vội vàng chạy về nhà, vừa mở cửa ra con gái đã lập tức chạy đến ôm cô. Nhìn biểu cảm của con gái, Misun cảm thấy có gì đó không ổn, nhưng Jabin đã bị khủng bố tâm lý nên cái gì cũng không dám nói. Cô bé chỉ đành ngoan ngoãn quay lại sofa ngồi, không dám bám lấy mẹ nữa. Bảo mẫu nói rằng vì mải đưa Jabin đi chơi nên quên mất giờ về nấu cơm, vì vậy cũng không kịp dọn dẹp nhà cửa. Mặc dù Misun cảm thấy không được thoải mái cho lắm, nhưng cô cũng không nói gì nhiều. Jabin thấy bà bảo mẫu này nói dối trắng trợn thì vô cùng ghét bỏ. Không ngờ mẹ lại trách cô bé tại sao đi học về mà không chịu thay quần áo. Jabin tức giận lập tức quay về phòng. Đi làm về đã mệt bở hơi tai, nhưng Misun lại phải lao đầu vào dọn dẹp. Hôm sau, vì chậm chạp nên Jabin để lỡ mất chuyến xe buýt của nhà trường. Bảo mẫu tức giận mắng chửi cô bé một trận, và cảnh này đã bị bảo vệ nhìn thấy. Sau đó ông ấy liền kể với bố của Jabin nghe. Nhưng khi Misun biết chuyện đó cô hoàn toàn không tin, bởi vì con gái cũng từng nói với cô bác gái này rất tốt. Cô còn cho rằng có lẽ vì vội quá nên bảo mẫu mới hơi gắt với con gái. Jinsu nghi ngờ có lẽ bà xã đã bị bảo mẫu nắm được điểm yếu gì đó, nên không những phải dọn dẹp nhà thay bà ta, giờ lại còn nói đỡ cho bà ta nữa. Misun khuyên ông xã qua chỗ Jabin xác nhận lại. Nhưng Jabin biết mình đã là gánh nặng lớn cho bố mẹ rồi, nên cô bé chấp nhận chịu ấm ức chứ không muốn bố mẹ phải lo lắng. Còn nói bởi vì sáng nay mình làm chuyện sai cho nên bảo mẫu mới tức giận. Cho đến một ngày, mẹ chồng nhìn thấy bảo mẫu nhân lúc con dâu đi làm mà chạy ra ngoài đi chơi. Sau đó bà đến nhà con trai, thấy đồ đạc trong nhà không những lộn xộn ngổn ngang, mà trên bàn vẫn còn khay cơm trộn nước tương cho trẻ em. Hơn nữa bà ấy còn phát hiện có bia trong tủ lạnh. Mẹ chồng đang định dọn dẹp lại thì đột nhiên nghe thấy tiếng bảo mẫu quay về, thế là bà ấy vội vàng chạy trốn vào nhà vệ sinh. Bảo mẫu vừa về nhà là mở điều hòa, hơn nữa còn lôi bia ra để uống. Mẹ chồng không nhịn nổi được nữa liền nổi giận. Bảo mẫu thấy thế thì gọi điện thoại cho Misun nói muốn nghỉ việc. Đến lúc Misun về đến nhà thì thấy bảo mẫu đã uống say bí tỉ, lúc này bà ta mới nhớ ra đã muộn thời gian đón đứa bé. Con gái sau khi tan học thì tự mình đi về nhà, nhưng khi về đến cửa nhà thì cô bé dừng lại, bởi vì cô bé biết người phụ nữ trong nhà đó không phải là mẹ. Thế là cô bé lại lên xe bus đến nhà bà ngoại. Lúc này bảo mẫu đang ngồi trên sofa hưởng thụ, đến lúc bà chủ về bà ta mới nhận ra mình quên thời gian đón đứa bé.
Bốn người trong nhà lập tức đi tìm Rabin. Mẹ chồng biết chuyện thì chạy đi tìm bảo mẫu để xử lý bà ta. Bảo mẫu biết mình đã gây ra họa nên đang chuẩn bị chạy trốn, nhưng không ngờ bị mẹ chồng bắt ngay tại trận. Mẹ chồng nắm tóc bảo mẫu, hung hăng giáo huấn bà ta một trận. Nhưng đến tối vẫn chưa tìm thấy Rabin, bên phía cảnh sát cũng không có tin tức gì. Misun sợ hãi đến mức ngất xỉu. Ở bên này Rabin đang ngồi khóc trên đường, may mắn cô bé được cậu của Misun nhìn thấy. Đến khi cậu của Misun đưa đứa bé về nhà thì Rabin đã ngủ. Misun vừa ôm con gái vừa khóc, cô ấy hối hận vì lúc đó không nghe lời mẹ chồng và chồng, bởi vì sơ suất của mình mà suýt nữa đã gây ra một lỗi lầm lớn. Qua chuyện này, người chồng cũng bắt đầu tự kiểm điểm mình. Anh ấy biết là do mình bất tài nên mới làm cho vợ và con gái chịu nhiều cực khổ như thế. Ngày hôm sau Misun hỏi con gái tại sao không nói cho mẹ biết chuyện cô bé không thích gì bảo mẫu. Đứa trẻ Rabin hiểu chuyện biết bà nội và bà ngoại không thể chăm sóc mình. Cô bé cũng biết mẹ tìm một bảo mẫu phù hợp cũng không dễ dàng, cho nên cô bé không muốn gây thêm phiền não cho mẹ. Những lời của cô bé càng khiến Misun cảm thấy có lỗi với con gái, vì vậy cô quyết định từ chức để chăm sóc con gái. Nhưng hôm nay cô ấy phát hiện người chồng lười biếng của mình ăn xong lại tự dọn dẹp, còn chủ động nói sau này sẽ giúp vợ gánh vác việc nhà. Thấy chồng đột nhiên thay đổi đột ngột như thế, làm cho Misun có chút không quen. Đến khi Misun dỗ con ngủ xong thì thấy chồng mình không những đã dọn dẹp sạch sẽ mà còn thắp một ít nến quanh nhà. Misun tò mò chẳng lẽ hôm nay mặt trời mọc hướng Tây. Misun nghĩ chồng mình làm như vậy chắc chắn là có ý đồ gì đó. Quả nhiên, hai vợ chồng còn chưa nói được mấy câu, người chồng liền nói ra suy nghĩ của mình. Nếu như vợ mà nghỉ việc thì bọn họ sẽ phải sống một cuộc sống túng thiếu. Misun thật không hiểu tại sao chồng mình không thể nghĩ cho con gái, vì muốn vợ tiếp tục đi làm mà bày ra trò như thế. Nhưng người chồng lại quỳ trên đất cầu xin vợ đừng nghỉ việc, bởi vì anh ấy vẫn chưa có đủ năng lực để làm trụ cột cho gia đình. Misun lúc này chỉ muốn đánh chết người chồng nhu nhược này. Sau khi biết con dâu có ý định từ chức, mẹ chồng cũng có suy nghĩ giống hệt con trai. Lương của cả hai người còn khó để duy trì cuộc sống, nếu chỉ một người đi làm thì dựa vào cái gì để sống. Với lại bây giờ đứa bé còn nhỏ mới phải dựa vào mẹ, đến khi nó lớn lên, nhất định sẽ coi thường người mẹ không có công ăn việc làm. Bố chồng biết con dâu mấy năm nay rất vất vả, nên hy vọng mọi người hiểu cho con dâu. Nhưng việc Misun nghỉ việc có thật dễ dàng như cô ấy nghĩ không? Cảnh phim lại chuyển. Miri vừa gả vào gia đình tài phiệt thì phát hiện mình đã mang thai, nhưng cô ấy lại không hề cảm thấy vui vẻ. Bởi vì sau khi người chồng biết thân phận của Miji, đã mấy ngày Taeju không liên lạc với vợ. Miji biết chồng mình vì chuyện này mà đã có ý định ly hôn. Mặc dù hai người đã mấy ngày không gặp nhau, nhưng mỗi ngày nhân lúc vợ ngủ, Taeju đều về nhà thăm cô ấy. Sau khi Taeju rời đi thì Miji chậm rãi mở mắt ra, trong lòng hai người đều vô cùng đau khổ, không cách nào đối mặt với đối phương. Ở bên này, chủ tịch biết muốn để Jeon In Suk từ bỏ hoàn toàn chỉ có một lý do, đó chính là vì năm đó bà ấy đã vứt bỏ con gái mình. Nhưng ông ta không ngờ rằng cốt nhục của In Suk lại chính là con dâu mình. Biết được chuyện này, ông ta nổi giận lôi đình. Hai mẹ con In Suk đều gả cho bố con họ, nhất định là có ý đồ đen tối. Bà In Suk biết quan hệ mẹ con của bà với Miji không thể nào che giấu được nữa, nên thừa nhận sự thật. Sau khi xác nhận lại chuyện này, chủ tịch nổi trận lôi đình. Ông ấy hỏi In Suk có phải là bà để Miji kết hôn, sau đó cùng bà ta liên thủ để hủy diệt gia tộc ông ấy không. Nhưng Jeon In Suk bây giờ đã không coi trọng tiền bạc nữa, tôi nhất định sẽ không để ông làm tổn thương con gái của tôi. Từ ngày tôi bỏ rơi con gái mình, tôi đã nhận lại hình phạt thích đáng. 20 năm qua tôi luôn bị dằn vặt vì nó, nếu như ông không muốn chịu nỗi đau như thế, thì tốt nhất đừng có đụng đến con gái của tôi. Ở bên này Taeju sợ bố mình biết được chân tướng sẽ làm hại Miji, đã vội vàng đưa Miji đến khách sạn và dặn dò vợ tắt điện thoại, không được liên lạc với bất kỳ một ai. Miji đoán nhất định quan hệ mẹ con của mình và Jeon In Suk đã bị phát hiện, bởi vì sợ mẹ gặp nguy hiểm nên Miji nhanh chóng quay về. Nhưng trên đường về Miji gặp mẹ, nên cô ấy đã quay xe đi theo. In Suk biết chỉ khi mình hoàn toàn biến mất thì con gái mới có thể yên ổn chung sống với Taeju. Nhưng khi bà ấy định chuẩn bị tự tử thì nghe thấy tiếng gọi của con gái. Miji nhanh chóng chạy lại ôm lấy mẹ, cô ấy nói cho mẹ biết mình đã mang thai con của Taeju. Vừa hay lúc này Taeju cũng ở đây. Sau đó hai người đưa mẹ đến bệnh viện. Taeju hỏi cô ấy vì sao không nói chuyện cô ấy mang thai cho mình biết. Mặc dù anh ấy không thể chấp nhận quan hệ của Miji và mẹ kế, nhưng anh ấy không có ý định ly hôn với Miji. Taeju cuối cùng cũng hiểu nỗi khổ khi đó của mẹ kế và Miji. Họ không nói ra thân phận là vì sợ bản thân sẽ bị tổn thương, vì vậy Taeju hy vọng Miji sẽ tha thứ cho mình. Sau khi đưa mẹ về, Taeju nói với Miji không cần phải lo lắng, mình sẽ giải quyết chuyện bên phía bố. Quả nhiên lão chủ tịch bắt con trai phải ly hôn với Miji. Nhưng Taeju lại nói trước khi kết hôn mình đã biết chuyện này. Vì vậy người lừa bố là mình, và anh ấy tuyệt đối không ly hôn với Miji. Sau đó người vợ trẻ của lão chủ tịch nhân cơ hội này thêm dầu vào lửa. Trong lúc tức giận, lão chủ tịch đã đưa công ty cho anh trai cô ta quản lý. Cảnh phim lại chuyển.
Người mẹ này sắp chết rồi nhưng không có đứa con nào đưa đi bệnh viện. Gọi điện cho con gái lớn thì con gái lớn nói hôm nay phải đi du lịch cùng mẹ chồng. Gọi điện cho con gái thứ hai thì cô ấy đang chuẩn bị đi học, vì thế bà ấy cũng ngại nói ra. Cuối cùng chỉ có thể đến tìm Mi-hye, đứa con út rảnh rỗi nhất nhà. Nhưng Mi-hye lại nghĩ mẹ mình muốn lừa mình để đi xem mắt nên đã từ chối mẹ. Người mẹ không còn cách nào khác, chỉ có thể một mình đến bệnh viện. Khi bà ấy biết mình bị ung thư phổi, chỉ còn sống được 3 tháng nữa thì tâm trạng bà như đã sụp đổ. Nếu như cứ thế mà rời đi thì làm sao bà ấy có thể yên tâm về mấy đứa con của mình. Cuộc sống của đứa con gái cả thì như một mớ hỗn độn, con gái út thì còn chưa kết hôn mà bà ấy đã đồng ý giúp đứa con thứ hai chăm cháu, đến em trai của mình cũng chưa lấy được vợ. Bà băn khoăn không yên lòng mà bỏ lại tất cả người thân. Vừa về đến nhà bà đã vào phòng của Mi-hye, hỏi han tình hình của con gái út, định bao giờ sẽ kết hôn. Nhưng Mi-hye lại nói bây giờ không có ý định kết hôn. Hóa ra mục tiêu của cô là người đã từng thất bại trong hôn nhân, vì vậy bây giờ không có can đảm bước vào hôn nhân thêm lần nữa. Cũng bởi vì chuyện này mà mấy ngày nay hai người họ không có liên lạc, mẹ cũng tuyệt đối không cho con gái mình kết hôn với người đã từng ly dị. Nhưng mà trước khi chết, bà ấy muốn thấy con gái mình có một gia đình, vì vậy bà không thể không đồng ý để bọn họ kết hôn. Nhưng không ngờ Mi-hye lại nói muốn cùng mẹ sống cả đời. Người mẹ biết chuyện này thì cảm thấy rất lo lắng. Con đã 32 tuổi rồi vẫn còn dùng tiền của chị, không những không có công việc, thậm chí viết tiểu thuyết 12 năm rồi vẫn không có tí tiến triển nào. Mẹ chết rồi thì con dựa vào ai mà sống? Những lời của mẹ trực tiếp chạm vào nỗi đau của Mi-hye, thế là hai mẹ con lại bắt đầu cãi nhau. Người mẹ cũng hối hận vì đã chiều hư đứa con gái này. Tối hôm đó, đứa con gái thứ hai là Miri đến thăm bà ấy. Bà ấy bảo Miji sau này nhất định phải đối xử thật tốt với mẹ ruột. Chồng con là một người tốt, nhất định sau này nó sẽ chăm sóc thật tốt đứa cháu đang trong bụng Miri. Nhưng Miji lại nói con của mình vẫn cần mẹ Giang giúp đỡ và chăm sóc. Bà biết chỉ có đứa con gái không có máu mủ này là thương mình nhất, cũng là đứa làm cho bà ấy bớt lo lắng nhất. Đợi đến đêm khuya vắng lặng, bà xem lịch và tính toán lên kế hoạch cho thời gian còn lại. Còn 3 tháng nữa mới đến thời gian làm kim chi, nhưng đợi đến lúc đó thì con cháu của bà sẽ vĩnh viễn không thể ăn kim chi do mình làm nữa. Thế là bà ấy nói với em trai, ngày mai hãy mua 100 cây cải thảo. Đột nhiên mua nhiều cải thảo như thế nhất thời làm cho cậu em trai thấy bất ngờ. Ngày hôm sau, mới sáng sớm Mi-sun đã đưa con gái về nhà, mà vừa mới ra ngoài du lịch với mẹ chồng có một ngày mà mặt đã bị dị ứng nghiêm trọng. Lại nhìn thấy chồng mình hôm qua uống say bí tỉ, cô ấy càng cảm thấy bực mình hơn. Nhưng chưa kịp nghỉ ngơi thì nhận được điện thoại của mẹ, kêu bọn họ đến giúp bà làm kim chi. Sau đó bà ấy cũng gọi Mi-ji đến. Mi-sun vẫn còn bực tức oán giận mẹ, trời mùa hè nóng bức, làm nhiều kim chi thế để làm gì cơ chứ? Hôm qua vừa mới đi chơi cùng mẹ chồng, giờ vẫn còn mệt chết đi được. Con gái thứ ba cũng trưng vẻ mặt không tình nguyện nói, tại sao năm nào cũng phải làm kim chi? Nhưng mấy đứa nào biết, mẹ mình đã được chẩn đoán là mắc bệnh ung thư phổi giai đoạn cuối và chỉ còn sống được 3 tháng nữa. Người mẹ muốn dùng khoảng thời gian còn lại để thu xếp thật tốt cho mấy đứa con. Nhìn thấy đứa con gái út cãi nhau với đứa thứ hai, lần đầu tiên bà mắng các con, sau này phải biết yêu thương nhau, nếu sau này mẹ chết đi thì phải sống với nhau thật tốt. Còn nói Mi-sun là chị cả thì phải có dáng vẻ của người chị. Và dặn Mi-ji không cần chấp vặt với đứa thiển cận như Mi-hye. Trong lúc cả nhà đang bận rộn thì bạn trai của Mi-hye đột nhiên đến thăm. Sự xuất hiện của bạn trai khiến cho Mi-hye vô cùng kinh ngạc, bởi vì mẹ cô ấy vẫn luôn không chấp nhận người đàn ông đã ly hôn này. Nhưng cô ấy không ngờ, mẹ lại bảo Ujin cùng làm với mọi người. Việc làm bất thường này của mẹ làm cho mọi người cảm thấy rất kỳ lạ. Nhìn thấy mấy đứa con vừa nói vừa cười, người mẹ không nhịn được mà quay đầu đi lau nước mắt. Mi-sun vẫn không thể nào hiểu nổi tại sao mùa hè nóng nực lại phải làm nhiều kim chi như thế. Cô nói với mẹ, ban ngày mọi người đi làm đã rất mệt mỏi, buổi tối lại phải giúp mẹ làm kim chi. Nếu như mẹ cảm thấy một mình nhàm chán thì tìm chuyện gì đó mà làm, sau này kiểu gì mẹ cũng thay đổi niềm yêu thích với kim chi. Nghe những lời con gái lớn nói như thế bà ấy cảm thấy vô cùng tức giận, sau đó thì đuổi cô ra ngoài. Đến khi chồng mang kim chi về Mi-sun vẫn đang còn tức giận. Cô ấy oán giận mẹ, tại sao lại để cho con rể thứ hai vừa mới kết hôn làm chuyện này chứ, đến cô cũng cảm thấy mất mặt thay mẹ. Nhưng chồng cô ấy lại cảm thấy vợ mình không hiểu chuyện, cho dù vì nguyên nhân gì đi nữa thì việc mẹ gọi các con về nhà là chuyện bình thường. Đợi sau này mẹ vợ qua đời thì em sẽ vô cùng hối hận đấy. Nghe lời khuyên của mẹ Giang, Mi-ji cũng dần dần thay đổi thái độ với Jeon In-suk. Cô ấy còn nói mẹ Giang hy vọng mình sống chung với bà ấy thật tốt. Có thể được mẹ Giang hiểu cho, trong lòng Jeon In-suk vô cùng cảm kích. Tae-ju cũng bảo bà ấy nếu có thời gian thì hãy đi thăm mẹ vợ. Dù sao đi nữa thì bà ấy cũng đã rất cực khổ để nuôi lớn Mi-ji. Ở bên này, Ujin cũng đem 2 hộp kim chi về. Ujin nói cho Mi-hye biết tiểu thuyết của cô ấy đã được xuất bản và lấy hết dũng khí đeo sợi dây chuyền anh đã mua từ lâu cho Mi-hye. Sau đó còn bày tỏ tình yêu của mình với Mi-hye. Còn ở nhà, người mẹ lại chỉ có một mình, bà ngồi trong đêm tối mà khóc nghẹn.
Sáng hôm sau, bà ấy lôi hết quần áo của mình ra ngoài, bà ấy muốn tự dọn dẹp hết đồ của mình trước khi chết. Nhưng lại bị Mi-hye lấy đi chiếc áo mà bà thích nhất. Sau đó người mẹ đến gặp Ujin. Bởi vì bà ấy muốn xác nhận rốt cuộc anh ấy có muốn kết hôn với Mi-hye không, nếu như thật lòng thích Mi-hye thì nhanh chóng đưa cô ấy đi. Ujin không hiểu lời của mẹ Giang là có ý gì, càng không hiểu sao tự nhiên bà ấy lại thay đổi thái độ với mình. Sau khi về nhà, bà lại đem đến nhà cho con gái cả thêm 2 hộp kim chi. Nhưng lúc chuẩn bị rời đi thì gặp Mi-sun về đến nhà. Bà biết bây giờ là thời gian đi làm của con gái, đột nhiên về vào giờ này chắc chắn là đã nghỉ việc. Người mẹ tức giận mắng con gái, lẽ nào muốn giống như mẹ, cả đời này làm liên lụy đến chồng con hay sao? Bà ấy nuôi con ăn học 4 năm đại học, chính là vì không muốn con mình chỉ là một bà nội trợ. Nhưng Mi-sun lại nghĩ học đại học để làm gì chứ, cuối cùng nuôi con cũng không có ai chăm sóc. Người mẹ không biết mấy đứa con của mình bao giờ mới chịu hiểu chuyện nữa, sau đó bà ấy tức giận đi khỏi nhà con gái. Người mẹ bị ung thư phổi giai đoạn cuối chỉ còn sống được 3 tháng. Nhưng việc bà ấy lo nhất không phải sức khỏe của mình, mà là làm sao để thu xếp ổn thỏa cho mấy đứa con. Nhưng 3 đứa con lại không hề biết gì mà bận rộn với công việc riêng của mình. Đứa lớn vì để có tiền cho con gái đi học tiếng Anh mà lén lút đi làm thêm ở siêu thị. Đứa thứ 3 thì bận rộn yêu đương kết hôn. Đứa thứ 2 thì ở công ty giúp chồng bận bịu tối ngày, mặc dù đã mang thai nhưng vẫn kiên trì đi làm. Càng bực mình hơn là vào lúc này Jeon In Suk đến tìm mẹ Giang. Bà ấy đến tìm mẹ Giang để cảm ơn bà ấy đã nuôi dưỡng Mi-ji bao nhiêu năm qua, bây giờ bà ấy chuẩn bị đi Mỹ sinh sống. Cho nên muốn nhờ mẹ Giang tiếp tục chăm sóc vợ chồng Mi-ji. Nhưng mẹ Giang lại thấy chuyện này thật buồn cười, bà ấy căm hận Jeon In Suk sao có thể nhẫn tâm như thế. Không dễ dàng mà hai mẹ con mới có thể hàn gắn, tại sao vẫn còn muốn đặt áp lực lên vai mình, nhiều năm như thế chẳng có ai có thể hiểu cho mình. Ngoài việc tự làm cho bản thân đau lòng thì chính là làm nô lệ cho mọi người. Bà nói từ bây giờ bà ấy không cho phép Jeon In Suk bước vào nhà mình nữa. Nói một hồi lâu sau đó mẹ Giang bắt đầu ho không ngừng. Jeon In Suk không hiểu tại sao bà ấy có thể nói những lời đáng hận như thế. Nhưng nhìn thấy mặt bà ấy trắng bệch, Jeon In Suk cũng cảm thấy tình hình không ổn, nhưng không ngờ lại thấy mẹ Giang ho ra máu. Đến lúc này Jeon In Suk mới biết chị dâu mình đã bị bệnh nặng, bà ấy khuyên mẹ Giang đến bệnh viện điều trị. Nhưng mẹ Giang lại nói bà ấy làm gì còn tâm tư đi bệnh viện chứ. Mi-sun vì con gái mà đã nghỉ việc, bây giờ vì căn nhà rách nát đó mà sắp phát điên rồi. Mi-ji đang mang thai thì bị ốm nghén nghiêm trọng. Còn Mi-hye không dễ gì mà tìm được đối tượng kết hôn, bà ấy phải gả con gái đi cho bằng được. Nằm ở bệnh viện chờ chết còn không bằng ở nhà xử lý mọi chuyện, như vậy thì lúc mình đi cũng cảm thấy an tâm. Mẹ Giang bảo Jeon In Suk không được nói chuyện này cho ai biết, cũng khuyên bà ấy có thể ở lại chăm sóc cháu trai. Bây giờ dồn hết tinh thần để làm một người mẹ cũng chưa muộn. Nhưng không ai có thể hiểu được khó khăn của Jeon In Suk, làm gì có người mẹ nào lại muốn bỏ lại con mình. Lúc đầu là mẹ bà ấy ép In Suk bỏ con để gả vào nhà hào môn, bởi vì lợi ích của anh chị em, bà ấy không thể không dốc sức phục vụ lão chủ tịch. Trong mắt lão chủ tịch bà ấy như là một nô lệ, thậm chí còn thường xuyên bị vợ bé của ông ta bắt nạt. Bây giờ Jeon In Suk và Mi-ji đã nhận nhau, lão chủ tịch làm sao có thể để bà ấy yên. Ông ta để bà ấy đến một vùng núi hẻo lánh ở Mỹ, bắt bà ấy sống ở đó không được về thăm con. Vì vậy Jeon In Suk không còn cách nào chỉ có thể đến từ biệt mẹ Giang. Ở bên này, mẹ Giang rất lo lắng cho cuộc sống sau này của em trai, nên trước khi đi bà ấy đã truyền lại bí kíp của mình cho em trai. Như thế ông ấy mới có thể tự nuôi sống chính mình. Nhưng đứa em trai này lại không có chút hứng thú nào với bí kíp của chị. Ở bên kia Jeon In Suk cảm thấy mình không thể rời đi, bà ấy phải ở lại giúp đỡ chị dâu. Vì vậy bà ấy định cầu xin lão chủ tịch cho mình thêm ít thời gian. Nhưng không ngờ bà ấy lại nghe được chuyện cô vợ bé của chủ tịch và anh trai cô ta bày mưu đuổi Mi-ji đi. Hơn nữa chủ tịch cũng định để Mi-ji sinh con xong sẽ đuổi cô ấy đi. In Suk không thể để họ được như ý nguyện. Vì thế bà ấy đã nói chuyện mẹ Giang bị bệnh cho lão chủ tịch và cầu xin lão chủ tịch có thể để sau khi chị dâu mất thì bà ấy sẽ đi. Nếu như Mi-ji biết mẹ Giang mắc bệnh nặng thì sẽ bị đả kích nặng nề, hơn nữa 3 tháng đầu mang thai cần phải duy trì ổn định. Vì vậy bà In Suk muốn đợi đến khi xử lý xong hậu sự cho chị dâu mới rời đi. Vì nghĩ đến cháu trai nên lão chủ tịch chỉ có thể đồng ý. Sau đó Jeon In Suk nói chuyện mẹ Giang bị bệnh cho Mi-sun. Người mẹ bị bệnh nặng đang nằm đau khổ vật vã. Vào lúc này con gái lớn gọi điện thoại đến. Nghe thấy tiếng chuông, bà ấy dùng toàn bộ sức lực để với lấy chiếc điện thoại, nhưng bà còn chưa nói được gì thì đứa con gái lớn đã bắt đầu cằn nhằn, tại sao bây giờ mẹ mới nghe điện thoại? Lẽ nào vì chuyện từ chức mà mẹ vẫn còn tức giận sao? Nhiều năm như thế rồi sao mẹ không nhìn thấy nỗi khổ của con? Nếu không phải vì bất đắc dĩ thì ai lại muốn nghỉ việc chứ? Sau khi cúp máy người mẹ không kìm được mà bật khóc. Bà ấy đã liều mạng để giúp đỡ bọn họ như thế, tại sao không ai hiểu chuyện để bà ấy yên tâm rời đi chứ? Mi-sun nghỉ việc là để muốn chăm sóc thật tốt cho con gái. Nhưng không ngờ, bà mẹ chồng không những tìm con dâu làm phiền, mà còn bảo con dâu đưa mình đi chơi.
Vì để tiết kiệm tiền mà ngay cả điều hòa cũng không dám dùng. Biết được mấy đứa trẻ ở trường mẫu giáo đều đi học thêm tiếng Anh, Mi-sun cảm thấy rất có lỗi với con gái, vì vậy cô ấy quyết định đi làm bán thời gian ở siêu thị. Như thế vừa có thể đưa đón con gái, vừa có thể kiếm thêm chút tiền. Nhưng ngày đầu đi làm việc gì Mi-sun cũng không biết. Làm việc ở ngân hàng 10 năm, tại sao ngay cả việc đơn giản nhất là thanh toán ở siêu thị, cô cũng cảm thấy khó như vậy, nghĩ thôi cũng thấy mất mặt. Vừa mới đón con về nhà thì đã bị bố chồng gọi điện thoại đến. Hóa ra mẹ chồng không cẩn thận ngã trong nhà vệ sinh và bị gãy tay. Nhưng đến khi mẹ chồng xuất viện, về nhà không thấy bóng dáng con dâu đâu thì cảm thấy không hài lòng. Mi-sun phớt lờ mẹ chồng như thế làm cho chồng cô ấy rất tức giận, bởi vì anh ấy không biết vợ mình làm thêm ở siêu thị. Đối với những lời trách mắng của chồng, Mi-sun cảm thấy vô cùng uất ức. Vì để đón con nên tôi không kịp thay quần áo, lẽ nào anh không nhìn thấy à? Biết được chân tướng, anh ấy vừa cảm thấy tức giận vừa thương vợ. Nhìn thấy vợ mình ở siêu thị bị bắt nạt, Jin-su cảm thấy mình thật vô dụng. Vợ mình nỗ lực như thế, là một thằng đàn ông thì sao có thể cả ngày chơi bời lêu lổng. Thế là Jin-su quyết định sẽ thay đổi hết những tật xấu đó. Vì để nhanh chóng hoàn thành công việc, đến ăn cơm cũng cảm thấy rất lãng phí thời gian. Bên này Mi-sun cũng chỉ có thể ngồi trên đất ăn cho có bữa. Bởi vì không thể về thăm mẹ lại vì cô ấy từ chức mà mấy ngày rồi không nhận điện thoại của mình, vì vậy mới xuất hiện cảnh vừa nãy. Nhưng cô ấy không ngờ Jeon In-suk lại đến tìm mình. Mi-sun còn tưởng là vì Mi-ji xảy ra chuyện, đâu có ngờ Jeon In-suk lại nói cho cô ấy biết mẹ mình bị ung thư phổi, còn sống được nhiều nhất là 3 tháng, cho nên muốn cô ấy về nhà chăm sóc mẹ. Mi-sun không dám tin vào tai mình, vừa nãy cô ấy còn cãi nhau với mẹ. Thế là cô ấy chạy như điên về nhà, nhưng mẹ cô ấy đã nằm trên đất hôn mê bất tỉnh. Mi-sun hận chính mình, rõ ràng là nghe thấy giọng của mẹ không ổn, sao lại không nghĩ đến bà ấy sẽ gặp chuyện nguy hiểm. Nếu như mạng sống của mẹ bắt đầu đếm ngược thì những đứa con sẽ có cảm giác ra sao? Giây trước Mi-sun vẫn còn đang cãi nhau với mẹ, giây sau thì biết mẹ mình chỉ còn sống không nổi 3 tháng. Việc mà bác sĩ làm bây giờ là chỉ có thể giúp bệnh nhân giảm nhẹ đau đớn. Từ trước đến nay Mi-sun chưa từng nghĩ mẹ sẽ rời xa mình. Cô ấy không thể nào tưởng tượng nổi những ngày không có mẹ thì sẽ ra sao. Cũng không biết là một người chị cả thì sau này sẽ làm trụ cột cho cả nhà như thế nào. Nhưng sau đó người mẹ lại dặn cô ấy, hy vọng cô ấy lấy lại tinh thần càng nhanh càng tốt. Sau khi mẹ rời đi, con chính là trụ cột của các em. Bây giờ Mi-ji vừa mang thai, phải để con bé có sức khỏe thật tốt. Điều quan trọng nhất là trước khi mẹ đi, phải để Mi-hye nhanh chóng kết hôn. Cũng đừng nói mẹ bị bệnh cho mấy đứa nó biết. Là chị cả, con phải giúp mẹ chống đỡ cái nhà này. Cô ấy thấy mình vô dụng như thế, làm sao có thể thay thế mẹ được chứ? Mi-sun cảm thấy bất lực, chỉ có thể gọi điện cho chồng. Cô cảm thấy mình không có tư cách làm mẹ của con gái. Mấy ngày trước còn vì làm kim chi mà cãi nhau với mẹ, bây giờ cô ấy mới hiểu tại sao mùa hè nóng nực như thế lại muối những 100 cây cải thảo. Jin-su cũng không thể chấp nhận được sự thật này. Điều duy nhất anh ấy phải làm bây giờ đó chính là chăm sóc con gái thật tốt, để cho Mi-sun ở bệnh viện cùng mẹ vợ. Nhìn vào khuôn mặt già nua của mẹ, Mi-sun hối hận những năm qua không chăm sóc tốt cho bà ấy, mỗi ngày chỉ biết chăm sóc con mình, từ trước tới nay chưa từng nghĩ đến mẹ mình cực khổ biết bao nhiêu. Ngày hôm sau Mi-sun về nhà giúp mẹ thu dọn quần áo, nhìn thấy tủ quần áo trống không cô ấy cảm thấy vô cùng chua xót. Thế là cô ấy đem hết quần áo của mẹ mình treo vào tủ. Nhìn thấy quần áo của mẹ đã bị thủng hết, cô ấy không kìm được mà bật khóc. Ở bên này, Mi-hye vẫn đang vui vẻ cùng bạn trai chọn nội thất trang trí nhà để chuẩn bị kết hôn. Ujin dự định khi sửa nhà cũng thuận tiện giúp mẹ vợ thay cửa ra vào và cửa sổ. Như vậy vào mùa đông sẽ giữ ấm tốt hơn. Suy nghĩ của bạn trai khiến Mi-hye cảm thấy vô cùng cảm động, bản thân cô ấy còn chưa từng nghĩ cho mẹ nhiều như thế. Nhưng Ujin vẫn không thể hiểu tại sao mẹ vợ đột nhiên đồng ý cho bọn họ kết hôn. Bây giờ được sự đồng ý của mẹ, cô ấy sẽ được tự do, sau này sẽ không cần phải nấu cơm và muối kim chi nữa. Mi-hye ngây thơ, thậm chí còn có lúc hoài nghi liệu mình có phải là con gái ruột của bà ấy không. Suy nghĩ của Mi-hye làm Ujin cảm thấy rất bất lực. Buổi tối về đến nhà, Mi-hye thấy nhà đã tắt đèn, cô ấy còn oán giận mẹ thật sự không biết lo lắng gì cả. Người ta lúc gả con gái thì mẹ đều bận trước bận sau, còn mẹ mình chỉ biết làm, rồi ăn và ngủ. Nhưng cô ấy nào ngờ được, mẹ cô ấy lúc này đang bị cơn sốc thuốc hành hạ đến muốn chết. Không dễ dàng gì mới bình thường trở lại, nhưng câu đầu tiên bà ấy hỏi lại là hôn lễ của Mi-sun chuẩn bị đến đâu rồi, còn sức khỏe của Mi-ji hiện giờ ra sao. Ở bên này, bố Tae-ju nói cho anh ấy biết tin mẹ vợ bị bệnh. Jeon In-suk khuyên anh ấy không được nói chuyện này cho Mi-ji biết. Nhưng anh ấy nghĩ nếu như bây giờ không nói, Mi-ji chắc chắn sẽ vì chuyện này mà hối hận cả đời. Anh ấy không muốn trong lòng vợ mình có một chút hối tiếc nào. Thế là anh ấy đến văn phòng của vợ. Ở bên kia, Mi-hye cũng được người bạn cùng nhà nói cho biết mẹ cô ấy đã nhập viện. Thế là hai cô con gái chạy thục mạng đến bệnh viện. Lúc này, Mi-sun cũng phải gánh vác trách nhiệm của người chị cả. Cô ấy biết hai đứa em của mình bây giờ cũng giống mình,
không chấp nhận nổi việc mẹ mình sắp qua đời. Nhưng bây giờ không phải là lúc khóc, nếu như để mẹ nhìn thấy bọn họ đau lòng thì bà ấy sẽ càng buồn. Khi ba người bọn họ ổn định lại cảm xúc đi vào thăm mẹ, người mẹ không kìm được mà rơi lệ. Mihie nhào vào lòng mẹ mà khóc nức nở, Miji cũng không khống chế được cảm xúc mà nước mắt tuôn rơi. Mẹ con ba người ôm chặt lấy nhau bên giường bệnh. Lúc này Taeju cũng đi tới trước mặt mẹ vợ. Mẹ vợ nắm chặt lấy tay con rể nhưng không nói điều gì. Taeju biết ý của mẹ chính là hoàn toàn giao phó Miji lại cho mình, sau này không được khiến cho Miji chịu khổ. Chuyện làm cho Miji buồn nhất là khi mẹ vừa thấy Miri, liền xin lỗi Miri vì mẹ nhập viện nên đã tắt điện thoại, vì vậy không thể nghe điện thoại của Miri. Nhưng trong khoảng thời gian này, cô ấy cũng không gọi một cuộc nào cho mẹ. Việc này làm cho Miji càng cảm thấy tự trách mình hơn. Taeju không biết an ủi cô ấy như thế nào, chỉ biết ôm vợ vào lòng làm chỗ dựa cho vợ. Miji biết mình là một đứa trẻ bị bỏ rơi ở cô nhi viện, sau đó được mẹ tốt bụng đưa về nuôi lớn. Cô ấy không thể vì mình đang mang thai mà về nhà nghỉ ngơi. Cô ấy phải trả ơn cho bà ấy nhiều hơn Misun và Mihie. Mihie cũng nói cho bạn trai biết mẹ bị bệnh, cô ấy cảm thấy bây giờ không phải là lúc kết hôn. Nhưng suy nghĩ của Ujin lại hoàn toàn khác Mihie. Anh ấy cảm thấy bây giờ càng phải nhanh chóng kết hôn, như thế mới làm mẹ vợ yên tâm. Nhưng Mihie không những không hiểu ý của bạn trai, còn ngây thơ cho rằng nếu như sức khỏe mẹ không hồi phục thì cô ấy cũng sẽ không kết hôn. Ujin cũng hiểu tâm trạng bây giờ của Mihie. Thật ra những vấn đề về sức khỏe của bố mẹ luôn xuất hiện trước mặt chúng ta, họ đang từng ngày một rời xa chúng ta, nhưng chúng ta lại không hề quan tâm. Cho đến khi bọn họ nằm trên giường bệnh mới bắt đầu vừa khóc vừa mếu. Bất kể thời điểm nào bố mẹ cũng có thể rời bỏ chúng ta mà đi, vì vậy ý của Ujin là muốn nhanh chóng kết hôn, như vậy cũng có thể khiến mẹ an tâm hơn một chút. Bởi vì Ujin đã từng trải qua chuyện tương tự nên anh không muốn Mihie hối hận như mình. Có bạn trai an ủi, Mihie cũng cảm thấy ổn hơn rất nhiều. Mà lúc này Miji lại đưa ra một quyết định làm mọi người vô cùng kinh ngạc, cô ấy muốn đưa mẹ về nhà, ngừng tiếp nhận điều trị. Mihie nghe thấy thế thì nổi giận, chị không phải là con ruột của mẹ, chị có quyền gì mà quyết định như thế. Misun nghe thấy những lời này liền cho cô ấy một bạt tai. Mihie không hiểu tại sao chị lại đánh mình, rõ ràng người để mẹ ngừng tiếp nhận điều trị là Miji mà. Hóa ra là vì lúc này, Miji nhìn thấy mẹ xuất hiện phản ứng phụ trong quá trình điều trị. Bà cầu xin con gái để mình ngừng điều trị. Nhìn thấy mẹ như thế trong lòng Miji như bị dao cứa. Miji muốn biết có còn biện pháp nào có thể để mẹ giảm nhẹ đau đớn, nhưng bây giờ khối u đã lan rộng đến nhiều cơ quan. Điều trị ung thư cũng chỉ là để cho gia đình có thêm chút an ủi trong lòng. Miji biết rằng dù có tiếp tục điều trị hay không, cô vẫn không thể bảo vệ tính mạng của mẹ. Nếu đã như vậy thì cần gì phải để mẹ chịu thêm nhiều đau đớn như thế. Misun hiểu suy nghĩ của Mihie, cũng hy vọng cô ấy đừng để lời nói của Mihie ở trong lòng. Trong ba chị em, người đem lại cho mẹ nhiều niềm vui nhất cũng là Miji. Trong lòng mẹ tự hào nhất cũng là Miji. Cho nên Misun vô cùng biết ơn đứa em gái này, cũng hy vọng mọi người ở bên mẹ nhiều hơn. Nhưng không ngờ ngày hôm sau, quan hệ giữa Miji và Jeon In Suk bị hé lộ trên mạng, đám phóng viên điên cuồng bao vây lấy Miji. Đúng lúc này thì Miji cảm thấy bụng mình đau, sau đó ngã xuống đất. Người mẹ biết con gái ở nhà chồng phải chịu ấm ức, cho dù phải dùng đến chút sức lực cuối cùng, bà cũng phải thay con gái đòi lại công bằng. Hóa ra ông bố chồng hào môn này định đợi khi Miji sinh con xong sẽ đuổi cô ấy đi. Nhưng không ngờ chuyện này bị mẹ ruột của cô ấy nghe thấy. Vì con gái của mình, cũng vì để Taeju có thể đứng vững ở công ty, Jeon In Suk lên kế hoạch muốn giúp Taeju soán ngôi. Bởi vì những năm gần đây dưới sự quản lý của gia đình mình mà cổ phiếu công ty liên tục giảm, Taeju cũng biết cứ như thế thì công ty sẽ phải đối mặt với nguy cơ phá sản. Lão chủ tịch lại cho rằng con trai mình chắc chắn bị hai người phụ nữ đó che mắt. Taeju cũng không ham muốn gì vị trí chủ tịch, mà anh không muốn bởi vì lợi ích mà cả nhà chia năm xẻ bảy. Lão chủ tịch biết đây là âm mưu của Jeon In Suk, còn bịa lý do bà thông gia bị bệnh rồi âm thầm trả thù ông ta. Nếu như Taeju ngồi lên vị trí chủ tịch thì làm gì còn chỗ nào cho Hye Mi dung thân, thế là cô ta tìm phóng viên để tiết lộ mối quan hệ của Miji và Jeon In Suk. Sau đó nhân cơ hội này đuổi mẹ con hai người họ ra khỏi công ty. Đột nhiên trên mạng bùng nổ tin tức này, làm cho lão chủ tịch tím người. Đúng lúc này mẹ Giang hùng hổ chạy đến tìm lão chủ tịch tính sổ. Bà ấy từ chỗ Jeon In Suk biết được mục đích của lão chủ tịch. Nếu như vì Miji là con gái của Jeon In Suk, ông có thể đuổi con bé đi, tại sao phải làm con bé chịu nhiều tổn thương như thế? Từ bây giờ đứa bé trong bụng Miji sẽ đoạn tuyệt quan hệ với lão già như ông. Đến khi ông chết cũng đừng hòng gặp được cháu trai mình. Dù sao mọi người cũng biết mẹ Giang không sống được bao lâu nữa. Nhưng lời của bà ấy làm cho lão chủ tịch vô cùng sợ hãi. Cũng may Miji không sao cả nên mọi người cũng yên tâm hơn. Misun cũng rất khâm phục mẹ mình, bà ấy đã bệnh nặng như thế nhưng nghe thấy con chịu ấm ức, bà ấy lại có sức khỏe phi thường đến thế. Cũng có lẽ đây chính là tình yêu to lớn của người mẹ. Tuy Miji không phải cốt nhục của bà ấy, nhưng cô ấy lại là đứa con do mẹ Giang cực khổ nuôi lớn.
Mà đây cũng là lý do mà bà ấy càng yêu Miji hơn. Nhìn thấy mẹ Giang vì Miji mà làm nhiều chuyện như thế, lúc này Jeon In Suk mới biết là một người mẹ nên bảo vệ con gái mình như thế nào. Năm đó bà ấy biết rõ tình cảnh khốn khó của chị dâu, nhưng vẫn dồn thêm gánh nặng lên vai chị. Jeon In Suk cảm thấy vô cùng có lỗi với mẹ Giang. Nhưng Miji mang lại cho mẹ Giang niềm hạnh phúc mà không ai có thể mang lại. Vì vậy dù có oán giận Jeon In Suk không một lần về thăm con, nhưng đến lúc bà ấy xuất hiện thì mẹ Giang lại sợ bà ấy sẽ đem Miji đi. Suốt nửa đời người bà ấy luôn sống trong kiểu lo sợ như thế. Ước nguyện lớn nhất bây giờ của mẹ Giang là sống thêm vài tháng nữa, như thế có thể nhìn thấy đứa cháu chưa ra đời của mình. Người mẹ bị bệnh nặng đang điều trị trong bệnh viện, nhưng đứa con út lại vô tâm quên mất, hôm qua đến lượt mình ở bên chăm sóc mẹ. Hôm sau chị cả đến thay ca, biết được Mi Hye để mẹ ở một mình cả đêm thì vô cùng tức giận. Khi ba chị em chạy đến phòng bệnh thì thấy mẹ đang ngồi suy tư mà không nói gì. Nhìn thấy đôi mắt đẫm lệ của mẹ, Mi Sun dường như đoán được suy nghĩ trong lòng bà ấy. Thật ra lần trước Miji đề nghị để mẹ ngừng tiếp nhận điều trị, Mi Sun cũng từng nghĩ đến chuyện này. Mọi người đều biết trong quá trình trị liệu phải chịu rất nhiều đau đớn. Rõ ràng biết rõ bệnh này có trị cũng không khỏi, mà vẫn kiên trì để mẹ trị liệu, làm những chuyện này chẳng qua cũng chỉ là để giảm bớt tội lỗi trong lòng mà thôi. Vào giây phút mẹ bước chân vào nhà, bà ấy cảm thấy thoải mái hơn rất nhiều, còn bảo con gái lớn đi nấu cơm. Chị em ba người vẫn giống như trước đây, Mi Sun làm mì xong thì để cho các em ăn thử. Hai đứa em vẫn chê chị tay nghề quá kém như trước. Mỗi người nói một câu sau đó thì cãi nhau luôn. Mi Hye bị chị đánh thì nhanh chóng chạy vào mách mẹ. Mẹ cũng lấy lại tinh thần thay con gái nhỏ phân xử. Ngày hôm sau, mẹ đưa Mi Hye tìm một khách sạn rẻ nhất, nhưng Mi Hye lại không muốn ở nơi này tổ chức hôn lễ. Còn khó chấp nhận hơn là bà ấy giúp Mi Hye chọn chiếc váy cưới mà thời của mẹ phổ biến nhất. Tuy rằng lúc đó bà ấy không có cơ hội được mặc, nhưng bây giờ nhìn thấy chiếc váy trên người con gái, trong lòng bà ấy vô cùng vui vẻ. Mi Hye cảm thấy rất tức giận, tại sao lúc Mi Sun kết hôn thì được tìm khách sạn tốt hơn, đến lượt mình thì lại phải chọn khách sạn như thế. Người mẹ nói chuyện năm đó bà ấy đã rút ra được kinh nghiệm, không cần phải tốn nhiều tiền vào hôn lễ như thế, tiết kiệm chút tiền để sau này những lúc cần thì dùng, như thế không phải càng tốt sao? Mặc dù trên mặt con gái không hề tình nguyện, nhưng vẫn nghe theo lời của mẹ, đồng ý tổ chức một hôn lễ đơn giản. Đến Tết Trung Thu, mẹ chồng quyết định để Mi Sun về nhà đón Trung Thu cùng mẹ. Còn bà ấy đã mua vé xem phim, chuẩn bị cùng bố chồng đi xem phim. Kết hôn nhiều năm như thế rồi, nhưng đây là lần đầu tiên mẹ chồng nói như thế, khiến Mi Sun suýt chút nữa thì khóc. Đến bố chồng cũng phải kinh ngạc. Từ khi bà thông gia bị bệnh, bà Mi Ok đã nghĩ rất nhiều, tại sao cứ phải bắt con dâu ở bên cạnh mình, con bé cũng có mẹ mà. Mi Ok có suy nghĩ như thế làm ông Dung cảm thấy rất vui. Ở bên này, mấy đứa con cũng đưa mẹ đi biển chơi. Nhìn thấy những đứa con chơi vui như thế, khuôn mặt của người mẹ cũng lộ ra nụ cười đã lâu không thấy. Khi nghe thấy con rể nói, sau khi kết hôn hai vợ chồng muốn sống cùng mẹ vợ, mặc dù trong lòng rất vui, nhưng như thế bà ấy sẽ cảm thấy có lỗi với thông gia. Nếu như là do mình bị bệnh thì càng không nên làm như thế. Bởi vì bà ấy không muốn con mình vừa kết hôn xong thì đã phải đến chăm sóc mình. Nhưng con rể lại nói làm như vậy hoàn toàn đều là vì anh ấy, kết hôn với Mi Hye xong có lẽ anh ấy sẽ không được ăn cơm. Thật ra mẹ cũng rất lo lắng chuyện này, bởi vì Mi Hye là con gái út trong nhà, mọi người đã quen với cảnh cô ấy ăn mì cũng không thèm nấu. Nhưng mẹ vợ làm sao lại không biết suy nghĩ của con rể chứ, đồng thời bà ấy cũng rất vui vì những ngày tháng cuối đời lại được sống với con rể đẹp trai như thế. Con rể có suy nghĩ như thế làm cho người cậu vô cùng cảm động. Mi Sun cũng cảm ơn Woo Jin có thể đưa ra quyết định như thế. Ở bên này, Jeon In Suk nghe nói Mi Hye đã dự định ngày kết hôn, bà ấy giúp chị dâu chuẩn bị một bộ hanbok đẹp nhất, muốn Miji đưa cho chị dâu. Nhưng mẹ Giang lại cảm thấy tò mò sao Jeon In Suk lại biết số đo của mình. Lại nói muốn tặng đồ sao không tự đến, mà lại sai con gái đang mang thai mang đến. Đêm trước hôn lễ của Mi Hye, bà ấy đem của hồi môn đã chuẩn bị 10 năm cho con gái, còn dặn dò con gái sau khi kết hôn cũng đừng từ bỏ sự nghiệp của mình. Phụ nữ phải có năng lực mới có thể ngồi ngang hàng với đàn ông, như vậy mới có quyền lên tiếng trong nhà. Mặc dù Mi Hye luôn muốn kết hôn, nhưng đến lúc thật sự kết hôn lại không nỡ rời xa mẹ mình. Đêm đó Mi Hye ngủ với mẹ như hồi còn nhỏ, đợi đến khi cô ấy ngủ mẹ Giang gọi điện thoại cho Jeon In Suk. Bà ấy bảo Jeon In Suk mặc hanbok, lấy thân phận người nhà đến tham gia hôn lễ của Mi Hye. Jeon In Suk không dám tin, mình mang tội nặng như thế vẫn có cơ hội đến dự hôn lễ của Mi Hye. Bà ấy vô cùng cảm ơn chị dâu đã mời mình. Nhưng mẹ Giang vẫn còn một chuyện muốn nhờ vả Jeon In Suk, đó chính là sau khi bà ấy qua đời thì phải giúp bà đỡ chăm sóc con gái của mình. Miji vẫn còn mẹ ruột ở bên cạnh nên bà ấy không lo lắng lắm, nhưng Mi Sun và Mi Hye sắp mất mẹ, sau này lỡ có gặp chuyện gì cần có người ở bên cạnh cũng không có. Sau khi cúp máy, hai người mẹ khóc không thành tiếng. Ngày hôm sau, mẹ Giang trang điểm thật đẹp để tổ chức hôn lễ cho con gái út.
Khi Jeon In Suk đến, mẹ Giang chủ động cầm tay bà ấy, giới thiệu cả nhà cho Jeon In Suk biết. Nhìn thấy quan hệ của hai người mẹ thân thiết như vậy, Miji kích động đến rơi lệ. Thấy con gái hạnh phúc trên lễ đường, mẹ Giang cũng rất vui mừng. Buổi lễ kết thúc, mọi người cùng nhau vừa hát vừa nhảy. Mẹ Giang thì vui vẻ như một đứa trẻ. Sau khi hôn lễ kết thúc, người mẹ bắt đầu ho không ngừng. Đến bây giờ, những việc cần làm bà ấy đều đã làm xong hết. Nhưng hối tiếc duy nhất của bà ấy chính là không đợi được đến lúc Miji sinh con. Cho nên bà ấy đem trách nhiệm chăm sóc Miji giao cho Misun. Ở bên này, trong lòng con gái út luôn cảm thấy bất an. Ujin nhìn thấu tâm trạng của vợ như vậy nên đã đưa Mi Hye về nhà mẹ vợ. Mẹ thấy con gái trong đêm tân hôn lại chạy về nhà mẹ đẻ, trong lòng cảm thấy vô cùng hổ thẹn với con gái. Nhưng con gái út thật sự không nỡ rời xa mẹ. Thế là mấy đứa con lại vây quanh mẹ, bà ấy hy vọng thời gian có thể dừng lại ở giây phút này. Sáng hôm sau khi Misun thức dậy thấy mẹ mình nằm im bất động. Đến giây phút cuối cùng của cuộc đời, người mẹ cũng không nỡ để con gái phải chịu giày vò. Người mẹ cả cuộc đời chỉ biết lo lắng cho con cái cứ như thế mà ra đi. Vì để mẹ ở trên thiên đường có thể gặp lại bố, ba chị em quyết định sẽ trang điểm cho mẹ như hoa hậu Hàn Quốc. Con gái lớn giúp bà ấy tô son màu đỏ mà bà ấy thích nhất, con gái thứ hai sơn màu sơn đẹp nhất cho đôi bàn tay siêng năng của mẹ. Con gái út âm thầm cầu nguyện, hy vọng kiếp sau đừng để mẹ mệt mỏi vì đôi bàn chân này. Trong tang lễ của mẹ, ba chị em đã giao hẹn là không ai được khóc, như thế mẹ mới yên tâm mà rời đi. Misun học dáng vẻ của mẹ chăm sóc hai đứa em gái, còn dặn dò bọn họ phải lịch sự đón tiếp khách. Mẹ, con yêu mẹ. Vì để mọi người không nhìn thấy mình rơi lệ, ba chị em đều ở nơi không có người khóc đến đỏ hai con mắt. Đến giây phút mẹ thật sự rời đi, ba người họ đã không khống chế được nữa, bởi vì từ bây giờ, bọn họ sẽ không còn được gặp mẹ nữa. Người cả đời này làm việc chăm chỉ vì những đứa con, sau đó theo nguyện vọng của mẹ, để bà ấy ngủ ở nơi non xanh nước biếc. Bởi vì mẹ thích nhất là cuộc sống yên tĩnh. Một năm sau, Yang đang kinh doanh tiệm nhỏ của chị gái vô cùng tốt. Chị em ba người chỉ cần có thời gian là đến phòng của mẹ để gặp nhau. Mỗi mùa bọn họ đều giúp mẹ dọn dẹp thay thế quần áo. Quần áo Miji mua cho bà ấy cũng không nỡ mặc, đến mỹ phẩm vẫn còn nguyên vẹn. Ba người còn thỉnh thoảng vì tranh đồ của mẹ để mặc mà cãi nhau không ngừng, sau đó lại không kìm được mà vui vẻ. Misun có bố mẹ chồng giúp đỡ nên quay lại công ty làm việc. Jeon In Suk sau khi nghỉ hưu thì giúp Miji chăm sóc con nhỏ. Lão chủ tịch cuối cùng cũng từ bỏ, giao công ty cho Tae-ju quản lý. Ông ấy nhìn thấy đứa cháu trai đáng yêu lại càng không nỡ rời tay. Sách mới của Mi Hye cũng nhận được nhiều lời khen ngợi từ người hâm mộ. Ông Dung và vợ cũng không còn cãi nhau nữa, mà bà vợ còn cổ vũ chồng mình tham gia chương trình ông ấy yêu thích. Jin-su cũng đã xóa bỏ được tật xấu, thỉnh thoảng còn giúp vợ làm việc nhà, chăm sóc con gái. Chị em ba người không hẹn lại cùng đến nơi mẹ được chôn cất. Nghe nói Đức Chúa Trời không phải lúc nào cũng có mặt, cho nên Ngài ấy mới tạo ra mẹ. Trong mắt chúng ta không có gì là mẹ không làm được, nhưng đến lúc chúng ta phải làm mẹ mới hiểu được những khó khăn mà người mẹ phải gánh chịu. Mẹ, từ này có thể động đến trái tim của mỗi người. Trong lòng của chúng ta, mẹ mãi mãi vĩ đại như thế. Bộ phim kết thúc, hãy đăng ký kênh để không bỏ lỡ những bộ phim phía sau nhé. Xin chào và hẹn gặp lại các bạn ở các video lần sau.